Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tôi rõ ràng đang trong trò chơi 5 nhân cách, giết 4 người để có thể lên đấu đỉnh cấp 7. Giây tiếp theo, ô bầu phát nổ trực tiếp tại chỗ. Mở mắt lần nữa, tôi đã được tái sinh ở trên bậc trò chơi đầu tay đôi của thần. Hóa ra trò chơi nhân cách thứ 5 năm 2025. Các quốc gia bắt buộc phải tiến hành thông qua nhân cách thứ 5, tiến hành cuộc chiến quốc vận. Kẻ thắng trong quốc vận có thể tồn tại lâu dài. Kẻ thua cuộc không chỉ khiến khí vận quốc gia suy bại, thậm chí còn có tai họa diệt quốc. Tôi tưởng Hoa Hạ với dân số 1,4 tỷ người chắc chắn sẽ đứng đầu danh sách, nhưng không ngờ đã liên tục trúng trong lượt giám sát, bị 10 thất bại liên tiếp, sắp bị chỉ vì người của thế giới này không hiểu kỹ năng và tài năng, chỉ có thể dựa vào sự hiểu biết của bản thân để tiến hành. Về cơ bản không có quốc gia nào có giành chiến thắng với sự giám sát. Khán giả Hoa Hạ xem kết quả rút thăm, trên mặt cũng lộ ra vẻ tuyệt vọng. Sao lại rút được giám sát rồi, lại thua nữa. Bên kia là căn cứ huấn luyện Hoa Hạ. Tôi nhìn xung quanh những đồng đội đang cố gắng tính toán, ngơ ngác ngay lập tức. Tại sao không tìm thấy ai? Trứng u tai không phải rất đơn giản sao? Mở cửa chiến đấu vì sao lại bất lực? Không đợi tôi nghĩ nhiều, người ngồi cạnh tôi giơ tay lên. Lần này tôi sẽ làm. Lao Lý nghe thấy người kia nói chuyện, trong mắt tràn đầy áy náy. Là chúng tôi có lỗi với các người. Đến bây giờ vẫn chưa tìm ra cách phá vỡ. Người đàn ông thấy vậy thoải mái nhìn hắn, an ủi lão Lý. Vừa vặn tôi cũng muốn làm chứng. Nghiên cứu của tôi trong thời gian này đã thành công. Và sau khi tôi sắp xếp lại những ký ức cũng hiểu mọi thứ. Kiếp trước mặc dù chỉ là một người chơi bình thường, nhưng tôi biết nhiều hơn những người này. Tôi đứng lên khi nghĩ đến điều đó. Tôi đến đi. Gần đây tôi đã học được một chút về trò chơi, chắc có thể thắng trận đấu này. Lão Lý nghe thấy tiếng, run rẩy một chút. Anh có cách nào sao? Nếu anh thực sự có cách. Không đợi hắn nói xong, một giọng nói uy nghiêm vang lên khắp cả bầu trời. Xin Hoa Hạ nhanh chóng xác định người lên thi đấu, nếu không sẽ coi là trò chơi thất bại. Tôi không hề do dự sau khi nghe thấy, trực tiếp theo ký ức kiếp trước, giơ tay lên. Thí sinh đã sẵn sàng. Khoảnh khắc lời vừa nói xong, tôi bị ánh sáng trắng bao phủ. Khi xuất hiện trở lại, tôi đã trở thành người chơi với 4 người trong một căn phòng tối. Nhìn môi trường xung quanh tôi thở phào nhẹ nhõm, cảm giác quen thuộc lại đến. Khán giả Hoa Hạ nhìn thấy cảnh này, tất cả đều lo lắng bóp nắm đấm. May mắn thay, bản đồ là đã xuất hiện nhiều lần rồi, sẽ có cơ hội thôi. Nhưng khi họ nhìn thấy vai trò của đối phương, tức giận ngay lập tức. Nước Hoa Anh Đào sao lại là đội hình phối cảnh này? Làm sao mà thắng được? Và tôi nhìn vào những nhân vật mà họ chọn, ngay lập tức ngơ ngác. Nhà tiên sư và thợ máy, đây là cái gì vậy? Ngay cả vị trí cứu người và siêu anh hùng ác đều không có. Sau đó tôi không do dự gì cả, trực tiếp chọn nhân vật giỏi nhất của mình, phù thủy giấc mơ, và mang theo thể hoang dã và tài năng giữ chân săn. Đuổi theo có thể là khi đuổi theo người sống sót, tăng 10%. Bạo lực có thể dùng khi nhân vật trong trạng thái điên cuồng, tăng 15% tốc độ phục hồi tự tấn công. Con bài chủ lực là có thể chuyển đổi kỹ năng mình mang theo. Giữ lại cuối cùng, còn được nhiều người chơi gọi là đao chảm. Vai trò là để cho phép các cuộc tấn công thông thường gây ra gấp đôi. Và lần đầu tiên lên sân khấu, không rõ sức mạnh của đối thủ. Để an toàn, hãy mang theo kỹ năng của thanh tra. Khán giả Hoa Hạ bên ngoài nhìn thấy vai diễn tôi chọn, đột nhiên ngơ ngác. Phù thủy của những giấc mơ, có vai trò này không? Tôi nhớ trước đây anh Tam và Nước Hoa Anh Đào đã chọn một lần. 2 lần đó, đồ tể của họ không biết họ đang làm gì. Lão Lý vô hồn nhìn thoáng qua các tuyển thủ chuẩn bị xung quanh. Các người đã nghiên cứu nhân vật này trước đây chưa? Không có. Thứ duy nhất chúng tôi đang nghiên cứu là gác. Ngoài ra còn có bướm trước đỏ. Đây muốn lên sân khấu Vương Chí Vũ tức giận cắn răng nói, Lão Lý, anh ta là cố ý mà. Lẽ ra tôi không bao giờ nên nhường trận đấu này cho nếu là tôi. Ít nhất có thể bắt một người, bớt trừ một chút điểm. Lão Lý nhìn Vương Chí Vũ trước mặt im lặng hồi lâu. Mọi người đều là những đứa trẻ tốt. Tất cả những gì chúng ta có thể làm bây giờ là tin tưởng anh ta. Sắc mặt của Vương Chí Vũ đã thay đổi. Anh ta điên rồi, anh ta không nghe. Lão Lý sau khi nghe vậy, lập tức ngẩng đầu nhìn lên lôi đài. Khi ông ta thấy tôi thực sự không lắng nghe, sắc mặt lập tức trở nên nghiêm túc, tập hợp tất cả nhân viên dự bị. Chắc chúng ta đã thua trận này rồi. Ngoại trừ trận đấu này, chúng ta còn 80 điểm nữa, còn 3 cơ hội để thua. Tôi không có yêu cầu nào khác. Bắt một người, cố gắng trừ ít nhất một cho chúng ta thêm chút thời gian nghiên cứu. Nói xong giọng nói liền yếu đi, cùng với lời cầu xin. Và lúc này, giọng nói uy nghiêm đó cũng lại vang lên. Sự lựa chọn của hai bên đã kết thúc. Nước Hoa Anh Đào giành 20 điểm, chuyển riêng giết Butterfly và Gác. Nếu Long Quốc thắng thì nhận thêm 20 điểm. Nếu Long Quốc thất bại thì trả thêm 20 điểm. Nhìn thấy Vương quốc Hoa Anh Đào đều tốn 20 điểm. Sau khi làm 2 nhân vật đồ tể, khán giả Hoa Hạ tức giận, thậm chí còn tốn thêm 20 điểm để làm nhân vật. Tôi đã nói tại sao lại chọn phù thủy trong mơ. Hóa ra là Gác và con bướm đỏ chọn nhân vật. Tôi nhìn nhân vật được chọn của đối phương sửng sốt một chút. Mình cũng chưa từng nghĩ qua hai cái này. Tặng điểm không? Sau khi Lão Lý nói lời dạy bảo, bất đắc dĩ thở dài. Chàng trai, xin lỗi vì đã đánh giá sai. Sau khi vào game, tôi thấy linh hồn mình đi vào cơ thể của phù thủy trong mơ. Trong đầu còn có một chuỗi bảng dữ liệu. Sau khi nhìn thấy bảng điều khiển, tôi thở phào nhẹ nhõm. Trò chơi này không khác nhiều so với kiếp trước của mình, chỉ là không có lựa chọn điểm. Tôi đứng ở cánh cổng đổ nát, đang suy nghĩ nên đi hướng nào. Bên kia đống đổ nát của ngôi nhà lớn, đột nhiên có tiếng bụp vang lên. Hay lắm. Cô gái mù của nước Tiểu Hoa Anh Đào bắt đầu liền tự báo cáo. Phụ nữ mù có 2 kỹ năng, một là gõ nhẹ, dùng gậy mù gõ nhẹ xuống đất, thông qua cảm giác phản xạ âm thanh để biết vị trí của người giám sát trong khu vực nhỏ. Cái còn lại là đòn nặng. Toàn bộ hình ảnh cảm nhận vị trí của người giám sát và thông tin vị trí của người giám sát gửi cho đồng đội của mình, đồng thời cảm nhận được đội bạn về máy mật mã. Và trong vận động,
nhưng việc trao đổi thông tin cũng là giống nhau. Khi cô gái mù biết tôi đang đi đâu, tôi cũng có thể qua âm thanh của cây gậy mù xác định vị trí của người đó. Lúc này, trong tầm nhìn của các người chơi của Hoa Anh Đào, họ chỉ có thể nhìn thấy người ở xa, thân ảnh cầm cuốc sắt vẫn bất động. Mặc dù không thể giao tiếp, nhưng trong lòng họ đồng thời dấy lên nghi ngờ. Đây là giám sát gì chứ? Ngay sau đó cô gái mù ở nước Hoa Anh Đào lắc đầu. Không sao, dù sao cũng có thể nhìn thấy. Hãy trốn đi trước khi hắn đến là được. Nói xong liền tìm được một cái máy mã hóa gần nhất, bắt đầu giải mã. Đồng nghiệp giải mã, hắn còn gửi tín hiệu cho đồng bọn. Tập trung giải mã. Khi khán giả Hoa Hạ nhìn thấy tôi trong bức tranh toàn cảnh, đã có thể tưởng tượng ra tôi mà không cần lắng nghe. Thật xấu hổ khi thua. Tôi là phù thủy điều khiển giấc mơ, nhanh chóng tiếp cận cô gái mù. Sau đó không chút do dự nhắm vào cô gái mù, sử dụng kỹ năng ký sinh. Lúc này cô gái mù hoàn toàn chìm đắm trong nhiệm vụ sửa máy, không biết gì về nguy hiểm sắp tới. Khán giả toàn cầu nhìn thấy cảnh này, đột nhiên rơi vào cảnh hỗn loạn như điên cuồng. Giám sát ở ngay bên cạnh lại không nhúc nhích, trực tiếp bị trúng một nhát. Bên đất nước Hoa Anh Đào, cô gái mù đang tập trung sửa máy. Hắn chỉ cảm thấy không khí xung quanh đặc biệt kỳ quái, cảm thấy toàn bộ nhà máy quân sự yên tĩnh đáng sợ. Nhìn vào thời gian chờ đợi của rào cản, hắn đột nhiên có chút vội. Sự im lặng không biết đó khiến hắn cảm thấy bất an, như thể có chuyện gì đó tồi tệ sắp xảy ra. Không đợi hắn có động tác, một tiếng nhịp tim lớn nó thoát ra khỏi cơ thể hắn. Kinh hãi đáng sợ, toàn bộ nhà máy quân sự có một tiếng chuông buồn tẻ vang lên. Sau khi hoàn tất, tôi không hề do dự, trực tiếp kéo cô gái mù đến ghế tên lửa bên cạnh. Ngay sau đó trên cơ thể cô gái mù xuất hiện một đường màu đỏ dần dần tăng lên. Những thay đổi này chỉ mất vài giây, nhanh khiến người ta gần như không kịp phản ứng. Khán giả các nước khác nhìn thấy cảnh này, tất cả đều có chút nghi ngờ. Tình huống gì? Làm sao cô gái mù ngã xuống đất? Đây chắc là chiến thuật của nước Hoa Anh Đào. Phải biết rằng họ có một thợ cơ khí, có một con búp bê trong phòng máy. Ngay cả khi không có cô gái cũng có 4 người sửa máy cùng lúc trong phòng huấn luyện Hoa Hạ. Khi nhìn thấy cô gái mù bị bắt nhanh như vậy, một số thành viên trong nhóm không thể không vung nắm đấm lên cao. Vũ thì có chút kích động, cứ ngồi cạnh ghế ngăn chặn người khác đến cứu. Chúng ta có thể loại bỏ ít nhất một người, cố gắng cũng có thể theo đuổi trận hòa. Mà lão Lý lại ngẩng đầu nhìn về phía lôi đài trong hư không, hơi không hiểu tại sao cô gái mù ở đất nước Hoa Anh Đào sau khi tôi đến vẫn còn toàn tâm toàn ý sửa máy. Khi nghĩ đến suy đoán của các khán giả khác, ông ta liền thở dài. Mọi người xem kỹ thao tác của anh ta, lần này chắc là anh ta không về được, chắc chắn sẽ tìm cách cho mọi người biết thông tin. Những người vốn đang vui vẻ thảo luận về ván trò chơi có thể hòa, sau khi nghe lão Lý nói, không khỏi vì thế mà ngơ ngác. Tại sao? Chúng ta đã có cơ hội hòa mà. Sau khi lão Lý nghe bất đắc dĩ nói ra suy đoán trong lòng, đây chính là chiến binh của xứ Hoa Anh Đào. Cô gái mù không nhúc nhích, rất có thể là họ cố ý lấy làm mồi nhử. Lúc này trong góc nhìn của 3 người ở nước Hoa Anh Đào, có thể nhìn thấy hình ảnh cách đó không xa. Người sống sót ở trên đang không ngừng đấu tranh. Bên cạnh ghế có 2 đặc tính của phù thủy trong mơ. Sau khi vào trò chơi, họ không thể giao tiếp, chỉ có thể gửi tín hiệu qua bảng điều khiển để thông báo cho đồng đội về tình hình của mình. Cô gái mù không thể cử động ngay cả khi bị đưa lên ghế, cũng có thể gửi tín hiệu cho đồng đội. Cô gái mù lúc này nhìn tín đồ ký sinh đứng trước mặt mình, trong lòng tràn đầy mờ mịt. Làm thế nào thợ săn tìm thấy chính mình? Làm sao mà thợ săn lại xuất hiện sau lưng mình? Sao không có nhịp tim? Nhìn kỹ một lúc, ở bên cạnh ghế, tín đồ bị ký sinh, cô gái mù mới nhận ra tên thợ săn lần này, phù thủy của những giấc mơ. Mặc dù chỉ xuất hiện 2 lần, nhưng nhiều người biết đặc điểm của phù thủy trong mơ. Bản thể vốn không có kỹ năng xuất dao, chỉ có dựa vào tín đồ ký sinh của người sống sót, dựa vào tín đồ cầm dao mới có thể tấn công. Mà cô gái mù của nước Hoa Anh Đào bây giờ đầy sợ hãi, bởi vì hắn phát hiện các tín đồ đứng trước mặt hắn không có nhịp tim. Hắn rất muốn đem thông tin này nói cho đồng bạn của mình, nhưng không thể nào. Và người thợ máy ở phía bên kia đã bắt đầu giải mã máy rồi. Sau khi đồng đội bị đưa lên họ có thể nhìn thấy từ góc nhìn của cô gái cái bóng của người giám sát và chuyển động. Sau khi nhìn thấy dáng vẻ nhỏ bé đó, anh ta đã nhận ra người giám sát là ai rồi. Chết tiệt, đó là phù thủy của những giấc mơ. Hoa Hạ lại đưa ra một thợ săn khó chơi như vậy. Khốn kiếp. Và tại sao cô gái mù bị đâm một đao liền? Sau đó anh ta nghĩ mình còn có búp bê, không khỏi thở phào nhẹ nhõm. May mà mình có thể điều khiển búp bê, có thể sửa thêm một máy. Nếu không lần này thật sự có thể bị cô gái mù hại chết. Luật sư xứ Hoa Anh Đào lúc này cũng lấy ra bản đồ. Khi nhìn thấy phù thủy của những giấc mơ, hắn không khỏi nhíu mày. Nhưng sau khi nhìn thấy tín đồ đó cách xa mình, hắn lại bắt đầu yên tâm sửa máy mật mã. Cứu người là không thể. Cứu người có thể thắng được không? 3 người trốn thoát cũng là thắng. Bên kia, tôi liếc nhìn máy mật mã đối diện bức tường. Đời trước trong trò chơi có thể cách tòa nhà, nhìn thấy máy mật mã đang bị hỏng hơi vướng víu. Tiến độ phá càng cao, độ rung càng mạnh. Đời này cũng không ngoại lệ. Thấy đám người này không có ý muốn đến cứu người, tôi lập tức sửng sốt. Họ trực tiếp bỏ qua cô gái mù. Cho dù là muốn bỏ qua cũng phải đến đây xem một chút chứ. Lại trong một lát nữa, phát hiện thấy máy mật mã không có dấu hiệu dừng lại. Tôi lập tức hiểu được đối phương là thật sự không quan tâm cô gái mù. Sau đó tôi trực tiếp chọn luôn chỗ máy mật mã gần nhất. Nếu không đoán sai, máy mật mã luôn nổ tung đó là búp bê của thợ máy. Và thợ máy, hắn chắc chắn không xa máy mật mã đó. Quả nhiên không lâu sau, tôi thấy kỹ sư đang gõ trên máy mã hóa, gõ liên tục. Lúc này, khán giả thấy tôi đã đến bên người thợ máy, đã bùng nổ. Người nước Hoa Anh Đào này kiêu ngạo như vậy. Bản thể của phù thủy trong mơ đã đến gần rồi mà vẫn không chạy. Tại sao họ thấy bản thể của phù thủy lại không chạy? Là bởi vì phù thủy không có cách nào ra. Tôi nhìn người thợ máy bất động, khóe miệng gợi lên một nụ cười. Mặc dù các người không nhìn thấy bản thể phù thủy, nhưng trên bảng điều khiển có gợi ý khi có một bản thể của phù thủy, tôi lại lên người thợ máy một cách âm thầm.
Trong phòng huấn luyện Hoa Hạ, Vương Chí Vũ khẩn trương nuốt một ngụm nước bọt. Cùng một kế hoạch, nước hoa anh đào lại trúng 2 lần. Lão Lý, chúng ta hình như thật sự sẽ hòa rồi. Lão Lý nhìn một màn trên sân khấu, mắt đầy ngạc nhiên. Thấy rồi, chúng ta thật sự sắp hòa rồi. Mà thợ máy nước hoa anh đào vẫn ở trước máy mật mã, sửa chữa máy một cách tập trung. Hắn dường như hoàn toàn đắm chìm trong nhịp điệu của chính mình, không biết gì về mọi thứ xung quanh. Nhưng giây tiếp theo anh ta lại sững sờ, bởi vì trên bảng thông tin của anh ta đột nhiên thêm một mẫu gợi ý bị phù thủy ký sinh. Nhớ lại ngay lập tức trong tâm trí, khi cô gái mù bị ký sinh, anh ta cũng nhận được gợi ý tương tự, chỉ là lần này trên bảng điều khiển thiếu 2 chữ đồng đội. Ngay sau đó hắn liền phản ứng lại, không phải đồng đội thì sẽ là chính mình. Giây tiếp theo trên bảng điều khiển của anh ta xuất hiện 4 chữ lớn màu đỏ, nội kinh hoàng. Máy mật mã trước mặt vẫn còn đang kêu không ngừng. Máy mật mã này chỉ cần một tí nữa thôi là có thể phá giải rồi. Rõ ràng là sắp sửa xong rồi. Đáng tiếc là đã không kịp rồi. Ngay sau đó thợ máy nhìn thấy tín đồ ban đầu đi về phía hắn, sau đó kéo anh ta về phía chiếc ghế gần nhất. Đồng thời, 3 máy mã hóa đang được giải mã đột nhiên dừng lại, 2 đồng đội còn lại đều chết lặng. Sao lại đột nhiên bị bắt 2 người? Cô gái bị bắt còn dễ nói, tầm nhìn của cô ta tối tăm, nhưng tại sao thợ máy cũng bị thế? Luật sư xứ Hoa Anh Đào nhìn máy mật mã sắp được phá giải, chỉ trong nháy mắt đã phán đoán được tình hình lúc này. Không có máy mật mã nào trên sân bị hỏng. Cứu người, phải cứu người, nếu không cứu người, bọn họ trong trận này căn bản không có cách nào. Trong phòng huấn luyện Hoa Hạ, Lão Lý nắm chặt lấy cánh tay của Vương Chí Vũ bên cạnh, ngón tay nắm mạnh để lại dấu vết sâu trên da anh ta. Các người ở đây xem, tôi phải liên lạc với bên trên. Vương Chí Vũ lúc này trong lòng tràn đầy áy náy. Lão Lý, hắn thật sự hiểu về mụ phù thủy trong mơ. Tôi biết, mọi người phải xem kỹ. Hãy nhớ kỹ từng hành động của anh ta. Và khán giả xem trận đấu ngạc nhiên vô cùng. Hòa rồi, chúng ta đã chốt được trận thắng rồi. Lần này đảo ngược được tình thế rồi. Các nước hoa anh đào, nước ưng, nước gấu thì nhíu mày. Ngoại trừ đất nước hoa anh đào, các quốc gia khác thấy 2 nhân vật bị cấm, họ ngay lập tức đã liên lạc với chủ trang viên nhân cách thứ 5. Câu trả lời nhận được là chỉ cần tốn thêm vài xu, có thể cấm 2 nhân vật của một trò chơi. Khoảnh khắc đó, bọn họ nhất trí cho rằng Hoa Hạ đã chơi xong rồi. Nhưng nhìn thấy đất nước hoa anh đào liên tục có 2 thí sinh bị bắt, hoàn toàn không ngồi yên được. Không phải người chơi hoa anh đào kiêu ngạo, mà là họ căn bản không thể nhìn thấy bản thể của phù thủy của những giấc mơ. Phù thủy của những giấc mơ có thể che giấu bản thể trong những giấc mơ, nhưng không thể trao đổi trực tiếp với hiện trường. Người sống sót sẽ không nhìn thấy khuôn mặt thật của cô ta. Nhưng không nhìn thấy không có nghĩa là không có gợi ý. Nếu quan sát cẩn thận thì có thể thấy trên bảng điều khiển có một biểu tượng gợi ý màu đỏ không nổi bật. Trung tâm hội nghị cao cấp Hoa Hạ. Lão Lý, từ khi nào các người nghiên cứu về phù thủy trong mơ? Lão Lý chỉ cười khổ lắc đầu. Chắc là nhận thức và lựa chọn vai trò của chính đứa trẻ đó. Anh ta lựa chọn tự mình đi lên trận chiến cuối cùng. Chưa từng nghiên cứu, cậu bé đó đã không nói với ông trước khi lên sân khấu. Hắn định chọn vai trò gì sao? Quá to gan rồi. Nhưng đây mới là đứa con ngoan của chúng ta. Nước hoa anh đào lần này thật sự quá đáng. May mà anh ta đã đứng lên vào lúc này. Như vậy, sau này chúng tôi sẽ có 3 giám sát viên quen thuộc. Tôi đã hỏi tối đa 2 nhân vật. Lần này đến lượt chúng ta phản công rồi. Luật sư lúc này đang nhanh chóng chạy về phía người thợ máy ở xa. Và thợ máy không hề nhàn rỗi trong bóng tối, cố gắng điều khiển con búp bê của mình để tự cứu mình. Mặc dù có thể nhìn luật sư kia đang trên đường đến, cố gắng cứu mình, nhưng hắn không đặt hy vọng vào đối phương. Nếu con người chạy 3, vì vậy, ngay cả khi một đồng đội bị bắt, đồng đội chết sau trận đấu cũng có thể sống. Nhưng nếu là hòa, 2 người chết không thể sống được, sẽ phải đi ra từ trang viên. Luật sư của nước hoa anh đào đang đến gần, búp bê của thợ máy cũng đang nhanh chóng đến gần. Trong quan điểm của khán giả, họ thấy cả hai được giải cứu cùng một lúc. Dòng máu của cô gái mù chỉ còn lại chút cuối cùng, đã có thể bỏ qua không đáng kể. Đến bây giờ, máy mật mã của nhà tiên tri giờ phút này cũng sắp hoàn thành. Nhưng tôi không quan tâm đến nhà tiên tri. Bây giờ tôi đã xác nhận rồi, sự hiểu biết của người chơi nước hoa anh đào về nhân cách nhìn luật sư chạy về phía mình, liền ký sinh trực tiếp. Tín đồ đang chặn ở trước đường mà luật sư bắt buộc phải đi. Hắn muốn cứu thợ máy, sẽ bị tín đồ chém một đao. Lúc này trong tay luật sư cầm bản đồ, có thể nhìn rõ ràng cách đó không xa. Tín đồ ban đầu chạy về phía anh ta. Trước mặt còn có một tín đồ đang chậm rãi trưởng thành. Hắn nhìn quanh khu trang viên, chỉ cảm thấy toàn bộ nhà máy quân sự rất yên tĩnh, khắp nơi đều tràn đầy không khí kỳ lạ. Khi tín đồ ban đầu tiến đến gần, trái tim màu tím trong ngực anh ta bắt đầu đập nhanh chóng. Ánh sáng tím mạnh gần như bao phủ toàn bộ ngực. Nhìn thấy sắp bị bao vây quanh, luật sư không hề do dự, trực tiếp hướng về phía bức tường cao bên cạnh chui vào. Tôi nhìn anh ta đổi hướng, bỏ kỹ năng ký sinh lên người luật sư, sau đó đem góc nhìn của mình về phía thợ máy. Bên cạnh thợ máy còn có một người bị ký sinh. Khán giả thấy tôi kiểm soát luật sư đó, đổi hướng tín đồ, không khỏi thở dài một hơi. Quả nhiên, phù thủy trong mơ không phải ai cũng có thể chơi. Anh ta đã làm tốt rồi, ít nhất chúng ta sẽ hòa. Cô gái mù đã được thả. Phòng họp cao tầng ở Hoa Hạ, các lãnh đạo không rời mắt nhìn chằm chằm vào lôi đài trong mọi người đều không tự chủ được nắm đấm, bởi vì họ nhìn thấy búp bê của thợ máy lúc này đang trốn sau chướng ngại vật, chuẩn bị cứu người. Và bây giờ luật sư cũng không có ý định cứu người nữa, trực tiếp tìm lại máy mật mã của mình. Nhà tiên tri ở phía cũng bên đang kia tìm đường đi của máy mật mã, bởi vì trên trận đấu dường như chỉ có một máy sắp được phá giải. Trên thực tế, có những di sản lớn, mỗi máy chỉ cần vài giây, mười mấy giây.
đã có thể phá vỡ nó một cách suôn sẻ. So với sự dễ dàng của Hoa Hạ lúc này, trụ sở chính của nước Hoa Anh Đào đã đầy những mảnh vỡ kính, rác rưởi, một đống rác, con gái mù là rác rưởi, thợ máy cũng là rác rưởi. Cho dù là Hoa, khi chúng trở về, ta cũng sẽ xử Luật sư trong trò chơi vừa tìm thấy máy mật mã, nhìn thấy tín đồ qua bức tường, kéo cuốc sắt về phía hắn. Cảnh tượng này làm anh ta sợ hãi bỏ chạy, vừa chạy vừa xem bản đồ. Sau khi mở bản đồ, hắn phát hiện ra bản thể của phù thủy trong mơ đã nhớ lại cảm giác lạnh sống lưng đó. Trong toàn bộ quá trình, hắn cũng không nhìn thấy bản thể của phù thủy trong mơ. Người thợ máy ở phía bên kia nhìn máu mình từ từ dâng lên, cũng rất cấp, trực tiếp điều khiển búp bê chạy đến chỗ bản thể. Ngay khi con búp bê sắp chạm vào bản thể, tôi trực tiếp kiểm soát tín đồ chém một nhát. Người Hoa Hạ thấy vậy đều cổ vũ. Máu của thợ máy đã qua đỉnh đầu rồi, cuối cùng cũng hòa ván này. Lúc đó tôi đứng giữa sân, không đuổi theo luật sư chạy xung quanh. Và trước đây tôi đã kiểm soát tín đồ theo hướng ngược lại. Cảnh báo cũng hiện ra, quá xa ký chủ, mất kiểm soát đối với tín đồ. Mộng phù thủy có một tính năng ẩn, đó là khi các tín đồ vượt quá khoảng cách của họ, liên kết với tín đồ sẽ tự động chạy về phía vị trí của bản thể. Và những tín đồ ký sinh trên người sống sót sẽ luôn theo sau người sống sót. Luật sư nhìn người ký sinh phía sau mình, sợ hãi, hắn vừa chạy vừa gửi tin nhắn nhanh. Người giám sát đang ở gần tôi, tập trung giải mã. Tin tức này được gửi cho nhà tiên tri. Hắn muốn nhà tiên tri sửa máy càng sớm càng tốt và mở cổng. Anh ta đã chiến đấu với những người giám sát của vài quốc gia. Đây là lần đầu tiên cảm thấy bị áp bức trong trận đấu. Đây là lá bài của Hoa Hạ sao? Chết tiệt. Và tôi đang ở giữa sân, quan sát máy mật mã qua tòa nhà, cười lạnh lùng, muốn sửa thêm một cái nữa. Đã hỏi qua tôi chưa? Nhà tiên tri ở phía bên kia nhìn thấy gợi ý của đồng đội, trực tiếp tìm máy mật mã gần nhất với anh ta. Nhưng nhìn vào tiến trình giải mã thông minh của mật mã, ngay lập tức ngơ ngác, ngay sau đó bất đắc dĩ đặt tay lên máy mật mã. Tôi đang nghi ngờ di sản lớn tại sao không ai động tới. Tôi thấy một máy mật mã mới bắt đầu rung nhẹ. Nhìn cảnh này, lập tức cười thành tiếng. Không bù đắp di sản lớn của đồng đội, lại ở đây mở máy mới. Lần này chết chắc với tôi. Và nhà tiên tri lúc này rất nghiêm túc. Luật sư vẫn đang ra hiệu cho anh ta. Nhà tiên tri nhìn tín hiệu của luật sư, chỉ cảm thấy tràn đầy cảm giác an toàn. Luật sư giỏi lắm, lâu như vậy cũng không bị chém. Hắn thật sự quá mạnh. Nếu lần này có thể sống sót ra ngoài, tôi nhất định phải học hỏi thật tốt. Làm thế nào anh ta trốn tránh sự giám sát. Nhưng không lâu sau, tôi đã tìm thấy nhà tiên tri. Lần này, tôi không đặt các tín đồ ký sinh phía sau các tiên tri, mà là đặt ở phía trước. Nhà tiên tri có túi chim mới là lựa chọn tốt nhất. Anh ta nhìn vào tín hiệu mà luật sư liên tục gửi đi, yên tâm giải mã. Nhưng giây tiếp theo, trong bảng điều khiển của anh ta có thêm một gợi ý, đã bị phù thủy giấc mơ ký sinh. Nhà tiên tri nhìn thấy vậy lập tức ngơ ngác. Cái quái gì vậy? Các tín đồ ở đâu? Không đợi anh ta phản ứng, khu vực phía trước, phía sau lại có thêm một người nửa trong suốt. Không phải luật sư nói người giám sát ở gần anh ta sao? Vậy xung quanh mình cái này là cái gì? Nhìn bóng người không ngừng ngưng tụ, hắn quay đầu bỏ chạy. Nhưng vừa mới quay qua, thì thấy một tín đồ khác chạy về phía anh ta. Lúc này tín hiệu của luật sư lại một lần nữa gửi đến. Người giám sát ở gần tôi. Nhà tiên tri nhìn tín hiệu của luật sư vừa chạy vừa mắng. Tại cái chỗ nhà anh. Hình ảnh 3 tín đồ đuổi theo cùng lúc, khiến khán giả xem trận đấu phát điên. Đây mới là phù thủy trong mơ. Trong trò chơi nhà tiên tri không dám quay đầu đuổi theo phía sau, hắn thậm chí cảm thấy chính mình nghe thấy tiếng của cuốc sắt gạt đất. Khoảnh khắc âm thanh vang lên, như thể không khí bị xé toạc. Sau đó, nhà tiên tri không ngần ngại chọn dao nộp dịch điều của mình, bảo vệ bản thân. Hắn không dám quay đầu lại, cho nên không nhìn thấy tín đồ đang làm gì. Nhưng khán giả có thể nhìn thấy, dao giống rồi. Gần như vậy còn có thể dao giống. Hắn cố ý đấy. Chim của nhà tiên tri chỉ tồn tại một khi đánh tín đồ sẽ bắt đầu lao dao. Nhà tiên tri sẽ nhân cơ hội để tránh xa. Người ở trụ sở hội nghị Hoa Hạ nhìn thấy thao tác này, tất cả đều bị sốc. Lừa chim, chưa bao giờ nghĩ đến thao tác. Đây thực sự là cách tốt nhất. Các người tiếp tục xem, người giám sát thả chó, người tuần tra có ích gì? Không phải chỉ có thể tuần tra sao? Nhưng hình ảnh của giây tiếp theo phủ nhận nhận thức của họ, chỉ thấy tuần tra cắn vào bắp chân của nhà tiên tri. Nhà tiên tri nhìn vào con chó cắn mình, trong lòng đã tuyệt vọng, nhưng tôi không lập tức ra dao, mà là chờ lá chắn xanh của nhà tiên tri biến mất. Khoảnh khắc biến mất, tôi trực tiếp kiểm soát tín đồ ban đầu, ra tay. Khi nhà tiên tri bị chém nhõm hơn rất nhiều, thêm công kích gia tốc, không chút do dự, chạy về phía cửa sổ. May mà bị chém một đao, con chó biến mất. CD kỹ năng của chó vẫn còn khá dài. Lúc này luật sư vẫn đang điên cuồng phát tín hiệu. Người giám sát ở gần tôi. Nhà tiên tri nhìn vào tín hiệu liên tục được, cả người đều sụp đổ, trực tiếp bắt đầu nói ra những lời đẹp đẽ. Ở chỗ anh, khi chửi xong, một con chó khác bất ngờ cắn cẳng chân của anh ta. Không chỉ có nhà tiên tri, ngay cả khán giả cũng ngơ ngác. Hai con chó ở đâu ra vậy? Tôi không nhìn rõ con chó thứ hai của anh ta ra như thế nào. Nhà tiên tri nhìn những tín đồ đang đến gần mình, trong lòng tràn đầy tuyệt vọng. Khi các tín đồ giơ dao lên và rơi nhà tiên tri ngã xuống đất. Và phía bên kia, luật sư xứ Hoa Anh Đào lúc này đã chạy đến. Cái máy của người thợ máy lúc trước khi bị truy đuổi, anh ta hoảng loạn. Nhưng khi thấy nhà tiên tri bị chém, hắn bình tĩnh lại, sau đó đã phân tích. Các tín đồ ở bên nhà tiên tri, vậy bên cạnh mình là cái gì? Chẳng mấy chốc anh ta đã phản ứng lại. Những tín đồ chạy theo anh ta hẳn là chỉ tự động theo. Phù thủy chỉ có thể điều khiển một nhân vật một lúc. Nếu phù thủy không kiểm soát, các tín đồ sẽ không tấn công. Cách để xác định xem một tín đồ có bị kiểm soát bởi một phù thủy là nhịp tim. Miễn là tín đồ này bị kiểm soát, hắn có thể cảm nhận được nhịp tim. Nghĩ đến việc mình bị một tín đồ không bị khống chế, theo đuổi hơn một nửa bản đồ, hắn cảm thấy như một tên hề buồn cười.
4 máy mật mã chưa được phá giải. Hầm ngầm sắp mở. Hắn biết mình phải giữ bình tĩnh, mà thấy máy mật mã trước mắt sắp được phá giải là cơ hội của hắn. Khi tôi rút dao ra, tôi cũng đang quan sát động cơ rung. Không lâu sau khi nhà tiên tri ngã xuống đất, tôi nhìn thấy máy mật mã cách đó không xa bắt đầu rung chuyển dữ dội. Sau đó tôi không hề do dự, trực tiếp cầm cuốc đến gần luật sư. Luật sư hiện tại đang nghiến răng gõ nhanh trên máy mật khẩu, vừa phá giải vừa suy nghĩ về hầm ngầm trong trò chơi. Bên tai hắn cũng có thể nghe thấy tiếng gió hú, nhưng lúc nào cũng có thể nghe thấy tiếng gió. Còn không đợi hắn thật sự cảm nhận được sự yên tĩnh tiếng gió đơn độc đó, thì nghe thấy nhịp tim bất ngờ rung mạnh. Tên ký sinh bất động đó chậm rãi ngẩng đầu lên, khi bị chém một nhát khiến anh ta mất một nửa thanh máu. Thấy mình trúng dao, không chút do dự, trực tiếp mở bản đồ trong tay. Hắn có chút sợ hãi tìm kiếm vị trí ký sinh khác của phù thủy. Nhìn thấy tín đồ ở xa, sau khi còn cách mình một chặng đường dài, do dự một lát, hắn liền trốn trong khe đá phía sau. Nhà tiên tri bên kia cũng không bỏ cuộc. Nhìn tín đồ bên cạnh không có nhịp tim, hắn bắt đầu cố gắng tự chữa lành. Khán giả có chút không hiểu tại sao anh ta không quan tâm đến nhà tiên tri này. Huấn luyện Hoa Hạ, lão Lý thấy tôi không để ý đến vị tiên tri ngã xuống đất, tự đấm vào ngực mình. Tất cả là lỗi của tôi. Bởi vì cứ chọn chúng thợ săn, cho nên sơ suất học tập tài năng của người sống sót. Vương Chí Vũ thấy vậy vội vàng kéo lão Lý lại. Chúng ta đã hòa rồi. Lão Lý nghe được lời này ý thức được mình có chút tham lam, bỗng cười khổ. Chúng ta đã hòa rồi. Lúc này, trong góc đột nhiên vang lên giọng của một cô gái lạnh lùng. Tôi nghĩ anh ta biết chuyện này. Mặc kệ tiên tri, có thể là vì muốn giết hết 4 tên. Lão Lý nghe được lời này sửng sốt. Tại sao lại nói như vậy? Thiếu nữ nghe vậy từ trong góc đứng ra. Nếu giết nhà tiên tri, tiến trình giải mã máy này sẽ được giải mã. Một khi nhà tiên tri bị lại, hầm ngầm sẽ mở ra. Tôi nghĩ anh ta không muốn luật sư bỏ trốn. Cô ta cứ cúi đầu khi nói chuyện, không dám nhìn thẳng vào mắt mọi người. Lão Lý nhớ ra cô ta là một trong những tuyển thủ thợ săn lợi hại. Khi tất cả người chơi chọn girl Jessie với gắc, cô ta sẽ chọn nhân vật tên Hề. Hoa Hạ có rất nhiều ván hoa đều là dựa vào cô ta. Sau đó lão Lý liền nghi hoặc nhìn cô ta, hỏi tại sao lại nói như vậy. Giang Bạch sau khi nghe xong, hít sâu một hơi. Bởi vì bây giờ giết nhà tiên tri sẽ mất thời gian, một lần chỉ có thể kiểm soát một sinh trùng. Tiến độ còn lại của máy mật mã đó không đủ. Tốc độ sửa máy của luật sư rất nhanh. Một khi giết nhà tiên tri, máy mật mã sẽ bị luật sư sửa chữa. Một khi tìm thấy vị trí của hầm ngầm, có thể người chơi nước hoa anh đào có thể thoát khỏi hầm. Sau khi mọi người nghe xong lời cô ta nói liền hiểu ngay lập tức. Nhưng sau đó lại có một câu hỏi. Cho phép nhà tiên tri chữa lành cũng là chiến lược của anh ta sao? Không giống nhau. Tín đồ ký sinh của nhà tiên tri đó đứng bên cạnh nhà tiên tri. Ngay cả khi nhà tiên tri đứng lên, anh ta sẽ bị đánh. Cơ hội tự chữa lành của tiên tri chỉ có một lần. Trong trò chơi, tôi nhanh chóng đến chỗ luật sư. Máy mật mã không rung, trên mặt đất cũng không có dấu chân. Tuần tra một vòng, tôi cũng không thấy bóng dáng của luật sư. Khán giả Hoa Hạ nhìn thấy cảnh này vô cùng lo lắng. Luật sư này trốn quá giỏi, nhưng bây giờ người vội là nước hoa anh đào. Bởi vì một khi tôi tắt nhịp tim, sau một thời gian nhất định, trên đầu luật sư sẽ có quạ phơi bày vị trí của hắn. Giờ muốn tìm luật sư, cách tốt nhất là đổi từ chó tuần tra chuyển sang. Khi dùng thì không có gì có thể trốn được. Nhưng tôi không muốn làm như vậy, bởi vì cuối cùng tôi phải chuyển đổi sang nghe. Luật sư nước hoa anh đào cúi đầu rất thấp, trong lòng tràn đầy sợ hãi và bất an. Từ khóe mắt anh ta nhìn thấy tín đồ của phù thủy đang đến gần. Không lâu sau tín đồ đã ra đi, nhưng giây tiếp theo hắn liền cảm giác hơi thở của mình trở nên gấp hơn. Chết tiệt, đây là dấu hiệu của con quạ. Hơi thở của nhân vật bắt đầu lớn hơn. Khi bắt đầu kích thích màng nhĩ của người sống sót, có nghĩa là anh ta phải sửa máy. Hiện tại trong lòng anh ta tràn đầy đấu tranh. Một khi lộ vị trí có thể gặp nguy hiểm lớn, nhưng nếu không sửa máy, quạ sẽ xuất hiện, cũng sẽ tiết lộ vị trí của hắn. Hắn cắn răng đứng dậy mở ra bản đồ của mình, nhìn vào tín đồ cách xa mình, không nói hai lời liền hướng về máy mật khẩu cách đó. Qua đó, bên kia, tôi lặng lẽ nhìn bóng dáng chạy ra. Không ngần ngại, ký sinh tín đồ của chính mình đã bị phù thủy tín đồ ký sinh, đồng đội đã bị phù thủy tín đồ ký sinh. Luật sư và nhà tiên tri đồng thời xuất hiện lời nhắc nhở như vậy. Tiên tri ngay lập tức đã tự chữa lành xong. Luật sư trong lúc tuyệt vọng cũng thấy thông tin đồng đội tự chữa bệnh. Mẹ nhà nó. Hắn còn chưa kịp mắng xong đã trợn to mắt, bởi vì nhà tiên tri vừa đứng dậy lại nằm trên mặt đất. Lúc này tín đồ nguyên bản và tín đồ vừa ký sinh cũng nhanh chóng chạy về phía anh ta. Không chờ hắn phản ứng thì thấy một con chó chạy nhanh về phía anh ta. Tôi không chỉ bình tĩnh kiểm soát hai tín đồ cùng điều khiển qua đó, nhìn luật sư cố gắng kéo bắp chân. Tôi không vội tấn công, mà là khi anh ta sắp sửa thoát xong, chém một nhát, luật sư ngã xuống đất. Khán giả vô cùng sốc khi thấy cảnh này. Thắng rồi. Đây là trận đấu hay nhất mà tôi từng xem. Hoa Hạ phù hoàng. Tôi đứng ở giữa xưởng không khỏi thở dài một hơi. Nếu có thể mặc được phú giang thì tốt rồi. Như vậy còn có thể ngắm nhìn móng tay. Luật sư nước hoa anh đào nhìn tín đồ bên cạnh, hơi nghi ngờ. Sao không ra tay, cũng không đi tìm tiên tri. Trong khi suy nghĩ, luật sư không bỏ cuộc. Rất nhanh đã lấp đầy thanh tiến trình tự chữa bệnh. Tôi nhìn vị luật sư chậm rãi bò về phía bức tường, không hề ngăn động tác của hắn. Chỉ là trong khoảnh khắc luật sư tự chữa lành lại chém luật sư. Khán giả Hoa Hạ sau khi nhìn thấy lập tức chết lặng. Các người chơi của nước hoa anh đào đều không tự chữa lành, bị đào thải. Họ đang làm gì vậy? Và giờ đây tôi đang đứng trong một khung cảnh tối tăm và u ám, mỉm cười nhếch mép. Từ lúc đối phương chọn người tôi đã có tính như vậy rồi. Không chọn ai lại chọn Hoa Hạ. Cho dù là thật sự trùng hợp chọn nhầm, không quan trọng. Người của Cục Quản lý Quốc gia nước hoa anh đào nhìn hai thân ảnh quỳ dưới đất,
cũng phản ứng lại, chỉ cảm thấy xấu hổ trong nháy mắt. Chủ trang trại, tôi muốn khiếu nại anh ta ác ý để lại chút máu. Trong trò chơi, tôi nhìn hai người sống sót ngã xuống đất, trực tiếp chuyển thẻ lỗ của mình thành lắng nghe. Khán giả vẫn chưa chờ được câu trả lời của chủ trang trại thì thấy trên võ đài xuất hiện một chuỗi chữ thợ săn chuyển đổi kỹ năng phụ trợ. Ngay sau đó, trên màn hình xem trận chiến xuất hiện 3 chữ lớn. Đang nghe. Đại diện của nước hoa anh đào, cầu ghi dâu, ngơ ngác. Trò chơi đã kết thúc rồi. Anh ta đang nghe cái gì chứ? Hành động này cũng khiến khán giả hoa hạ ngơ ngác. Tôi biết kỹ năng này. Về cơ bản không ai mang theo tài năng này. Thật lãng phí tài năng. Bây giờ nghe để làm gì? Không phải đang lắng nghe âm thanh của thí sinh Hoa Anh Đào từ bỏ đấy chứ. Người dân nước Hoa Anh Đào nghe thấy suy đoán của khán giả trực tiếp cảm thấy bất lực. Bên trong trụ sở chính của Hoa Hạ, ánh mắt nghi hoặc của lão Lý Tướng hướng về phía Giang Bạch. Anh ta đang làm gì vậy? Giang Bạch thấy mọi người lại nhìn về phía mình, hơi ngại ngùng vuốt tóc. Tôi không biết, bởi vì thông qua lựa chọn thẻ kỹ năng, theo tôi, còn một cái nữa rất tốt để sử dụng. Nghe vậy tiếp lời, kỹ năng phụ. Muốn thẻ kỹ năng sáng lại, cần phải đủ 15 điểm kỹ năng phụ. Kỹ năng phụ là tăng tốc độ di chuyển. Nhưng tất cả đều bị đánh thêm chút điểm này hình như không có tác dụng gì. Mọi người càng nghĩ càng cảm thấy đây là chọn ra, lắng nghe âm thanh từ bỏ của đối phương. Câu ghi dâu xứ nước Hoa Anh Đào hít một hơi thật sâu, không quan tâm đến tranh cãi của khán giả, mà là thẳng ngực kiên nhẫn chờ đợi chương trình. Người tham gia phù hợp với quy tắc trò chơi và sẽ không bị phạt. Trong hư không, một giọng nói uy nghiêm vang lên. Câu ghi dâu lại một lần nữa sụp đổ. Ác ý để lại tí máu được gọi là phù hợp với quy tắc. Đối mặt với sự tức giận của câu ghi dâu, trang viên chủ chỉ là nhàn nhạt trả lời một câu. Các người có thể lựa chọn đầu hàng. Câu này nói ra, nắm đấm của cấp cao Hoa Hạ cũng thả lỏng. Đúng thế, các anh có thể đầu hàng. Không muốn bị đổ máu thì đầu hàng đi. Họ sẽ chết quỳ, hay là chọn đầu hàng? Cuối cùng, hai người chơi của nước Hoa Anh Đào không đầu hàng, mà là vĩnh viễn đắm chìm trong nhục nhã. Hai người sống sót trên chiến trường. Khi máu được giải phóng, tôi cũng xuất hiện trên đài cao. Trò chơi quy định tôi có thể tồn tại 30 giây để trả lời câu hỏi của khán giả, cũng có thể chia sẻ kinh nghiệm chơi game của mình. Tôi không quan tâm đến các quốc gia khác, bản thân không nghĩ mình đang nói gì. Dạy các người kinh nghiệm, có thích hợp không? Nhìn khán giả Hoa Hạ nhàn nhạt hỏi. Ý định chuyển đổi để lắng nghe khiến tôi mỉm cười. Đều thắng rồi, có thể có tác dụng chỉ là lớn. Nghe đối phương sụp đổ mà thôi. Lời này vừa nói ra, mọi người đều sôi sục, không hổ thẹn là người của mình. Lần này nước Hoa Anh Đào thật sự là sụp đổ rồi. Nước Hoa Anh Đào khi nghe câu trả lời rơi vào một sự im lặng. Câu ghi dâu cắn răng nghiến lợi nhìn thí sinh của mình. Lần sau phải giết chúng. Bỏ phù thủy trong mơ của hắn đi. Tôi xem anh ta còn chơi được đồ rác rưởi. Đã tìm ra cách sử dụng phù thủy trong mơ chưa? Nếu chúng ta cũng dùng phù thủy của những giết được 4 tên chính là chúng ta rồi. 30 giây trôi qua nhanh thôi. Âm thanh của hệ thống cũng vang lên. Điểm đối cục cuối cùng 60. Người chơi bị loại bỏ. Giết được 4 người 20. Điểm tổng kết Hoa Hạ được 60 điểm. Nhìn vào điểm số này, khán giả Hoa Hạ trực tiếp cổ vũ. Lần này thắng 60 điểm. Trực tiếp làm cho điểm số của Hoa Hạ từ -200 thành -140. Sau khi tổng kết xong, tôi lại xuất hiện trong phòng tập. Giây tiếp theo, các thí sinh vây quanh tôi. Lão Lý nhìn thấy cảnh này, làm gián đoạn họ. Mọi người đừng vội, bây giờ chúng ta hãy ăn mừng cho anh hùng của chúng ta. Không có gì khiến mọi người an tâm hơn sau khi anh hùng trở về. Tôi nhìn đám người có chút mất mát, nói với lão Lý. Chuyện ăn cơm, chúng ta để qua đã. Tận dụng vừa kết thúc, tổng kết kinh nghiệm cho mọi người. Giang Bạch chen chúc trong đám đông đông đúc. Dáng vẻ nhỏ bé không đáng chú ý bên trong, nhưng cô ta rất muốn nghe. Vương Chí Vũ lại là trịnh trọng đi đến trước mặt tôi. Xin lỗi, tôi nghe thấy lời này. Tại sao phải xin lỗi? Tôi đã không tin anh khi anh ra sân. Tôi còn nói vài điều không hay. Tôi nghe vậy, cười, vỗ vai Vương Chí Vũ. Chỉ là một chuyện bé mà thôi. Quân tử kể trí bất kể tâm, mọi người đều vì thắng lợi. Không lâu sau đó, tôi đứng trên bục trong phòng tập. Thời gian trôi nhanh, tôi nhìn những khuôn mặt mệt mỏi của mọi người. Kết thúc bài học lần này, nói nhiều cũng vô ích. Chỉ có thực hành thực sự mới có thể khiến các người cảm nhận được. Nếu lần sau rút chúng người sống sót, tôi cần 3 đội viên. Có ai muốn đi cùng tôi không? Tôi chịu trách nhiệm ngăn chặn thợ săn. Các người chỉ cần vùi đầu vào sửa máy là được rồi. Tất nhiên, tôi cũng có thể mắc sai lầm. Đến lúc đó xin nhờ mọi người. Lời này vừa nói ra, hiện trường lập tức im lặng. Sau đó Giang Bạch liền giơ tay lên. Vương Chí Vũ cũng đứng lên. Thêm tôi đi, anh giỏi hơn tôi. Nếu thật sự đến lúc phải hy sinh, tôi sẽ không ngần ngại bảo vệ anh, để anh trốn thoát. Sau khi tôi nghe thấy có chút bất đắc dĩ, chính mình cũng nói không trách hắn. Lúc này một người đầu vàng từ phía sau đứng lên. Tiểu quỷ không sợ hãi, nghe có vẻ vui đấy. Nếu như thế hãy gọi tôi. Tôi nhìn vào cấu hình của đội mình, không khỏi lắc đầu. Người chơi nhân cách thứ 5 là như thế này. Sau đó tôi lại nhìn về phía đầu vàng. Chào mừng anh đến với đội của tôi. Vương Chí Vũ thấy vậy, thay đổi sắc mặt. Đừng chọn anh ta. Tên này thích quá chậm trễ thời gian. Ai cũng biết Dương sẽ mở đạo cụ ngẫu nhiên. Và tên này thích đấu nhanh. Hy vọng có thể bắt đầu với một khẩu súng. Sau đó khi giám sát giết hại đồng đội, lén qua bắn một phát. Đối phương nghe xong lời của Vương Chí Vũ, vẻ mặt bất bình. Lần trước anh bị thợ săn đuổi, vẫn là nhờ tôi bắn mới cứu được anh. Không biết ơn. Vương Chí Vũ sau khi nghe được sắc mặt có chút xấu hổ. Tôi chỉ có một mạng thôi. Tôi không thể bảo vệ hai người. Mà tôi nhìn ông nhọi con này thì càng ngày càng thích. Chọn anh ta đi, trong đội chỉ thiếu vị trí áp siêu hùng này. Đầu vàng sau khi nghe vậy, tự tin nhìn tôi. Đại gia là tôi đây sẽ bảo vệ tốt cho các người. Tôi suy nghĩ nhìn anh ta, hỏi. Thích giết giám sát phải không? Trung Ly thấy ánh mắt của những người xung quanh đều hướng về phía mình. Tôi chỉ muốn bảo vệ đồng đội thôi. Tôi cười khi nghe thấy vậy. Lần sau anh có muốn thử lựa chọn nhân vật khác không?
Ví dụ tiền vệ, nghe thấy tiền đạo không nghĩ ngợi liền từ chối. Tôi sẽ không chạy với quả bóng, đây không phải phong cách của tôi. Ngay sau đó tôi liền bắt đầu dẫn dắt từng bước. Anh đã bao giờ nghĩ khi đồng đội bị giám sát truy đuổi, anh lấy quả bóng và đâm vào người giám sát? Trung Ly nghe được lời này, nuốt nước miếng. Con có thể như vậy? Lúc này Giang Bạch cũng không nhịn được mở miệng. Tôi thì sao? Nghe vậy, cười nhìn về phía cô ta. Cô muốn chơi cái gì? Dùng vai trò gì? Giang Bạch sau khi nghe được có chút bối rối. Một người phụ trách, một người chịu trách nhiệm đánh giám sát, một người phụ trách sửa máy. Nghĩ đến đây cô ta đột nhiên ngẩng đầu lên. Tôi muốn cứu người. Nghe thấy vậy, tôi đã giải thích một số kỹ thuật cho mọi người. Sau đó, tôi nhìn sang những người khác. Mọi người cũng phải thành lập một đội, sửa chữa máy móc, hỗ trợ, cứu người. Lần này, chúng ta không chuẩn bị nhân vật do Hoa Anh Đào. Nếu lần sau tôi chơi, họ lại đưa đội khác ra để đăng ký trận đấu thứ hai. Phải làm sao? Năng lực học tập của các nước đều rất mạnh. Họ rất nhanh, có thể học được điều gì đó từ trận đấu của chúng ta. Tất cả những gì chúng ta phải làm là tận dụng thời gian này, trận đấu, giành thêm tí điểm số. Nói xong tôi liền nhìn về phía ba người bên cạnh. Hôm nay mọi người nghỉ ngơi nhé. Quan trọng hơn nữa phải tự mình lĩnh ngộ. Bắt đầu từ ngày mai, chúng ta sẽ chơi 3 trận. Nói gần đủ rồi. Lão Lý từ bên ngoài đi vào phòng huấn luyện. Từ khi tôi bắt đầu dạy học, rồi ông ta liền ra cửa đề phòng. Khoảnh khắc bước vào, ông ta rõ ràng cảm thấy khác biệt. Hiện tại trong phòng huấn luyện đã thành 5 đội 4 người. Ngoài ra còn có phòng 7 người. Sau này chuẩn bị đặc biệt trở thành người chơi thợ săn. Ông ấy nhìn tôi với một nụ cười và hỏi, anh có phần thưởng nào anh muốn không? Bất kể điều kiện gì chúng tôi đều có thể đồng ý. Tôi nghe được lời này trong mắt lóe lên một tia vui mừng. Tôi muốn pháo hoa. Lão Lý nghe xong sững sờ. Pháo hoa? Yêu cầu đơn giản như vậy sao? Không vấn đề gì. Anh muốn phần thưởng pháo hoa cỡ nào? Chúng tôi lập tức chuẩn bị cho anh. Tôi hơi ngượng ngùng bóp ngón tay. Không phải pháo hoa đó, là pháo hoa trong cửa hàng trò chơi. Trung tâm mua sắm trò chơi có thể đổi điểm lấy vật tư. Ngoài vật tư sống và công nghệ quân sự, ngoài ra còn có kỹ năng hành động của nhân vật nhân. Lão Lý nhìn biểu tượng dưới cùng có chút nghi ngờ, nhưng ông ta không hề do dự, đổi trực tiếp hai động tác này. Cái người tóc vàng Trung Ly gãi đầu. Cái này có tác dụng gì không? Sau khi tôi nghe xong liền giải thích cho mọi người. Giám sát đó là sở thích nhỏ của cá nhân tôi. Pháo hoa của người sống sót có thể coi là thứ có thể bảo vệ đồng đội. Tôi cười rất ngượng ngùng, bởi vì kiếp trước khi chơi giám sát, nhìn thấy pháo hoa trong tay người sống sót còn có thể dắt mình như chó sẽ cực kỳ khó khăn, tác động cũng sẽ bị biến dạng. Khoảnh khắc điểm số Hoa Hạ thay đổi, nó thu hút sự chú ý của người dân các nước khác. Người dân xứ Hoa Anh Đào vô cùng phấn khích, nhìn thấy Hoa Hạ bị trừ 4 điểm, vui hơn cả chiến thắng của họ. Câu ghi dâu cũng nhận thấy điều này, chắc là họ bị trừng phạt vì đổ máu, nhất định là bị chủ trang viên xử phạt. Chính quyền Anh đã tổ chức một cuộc họp ngay lập tức. Hoa Hạ nhất định là dùng điểm để đổi sát chiêu. Lãnh đạo cấp cao của nước Gấu cũng nhíu mày, hãy thử liên hệ với họ để biết thông tin. Lần sau kết hợp với giám sát của Hoa Hạ, chúng ta trả lại bằng ván hoa. Ngay sau đó, cấp cao Hoa Hạ đã nhận được tin nhắn từ nước Gấu. Khi ông Lý nói với tôi chuyện này, vẫn ở bên cạnh nhẹ nhàng an ủi tôi, đừng có gánh nặng tâm lý, nên từ chối thì từ chối. Sau khi tôi nghe thấy có chút bất đắc dĩ, đây chỉ là một chút sở thích cá nhân thôi, nhưng có thể đổi một lần Hoa Hạ giám sát. Điều kiện Hoa có vẻ tốt. Không sao, đồng ý với họ đi. Lão Lý nghe vậy có chút lo lắng, sẽ không ảnh hưởng đến việc sắp xếp sau này của anh. Tôi lắc đầu, không phải, chỉ là một quyết định cầm pháo hoa mà thôi. Hiệu quả có thể bảo vệ đồng đội mới cần, không có hiệu quả mới là chú hề. Sau khi nhận được sự đồng ý của tôi, nhanh chóng nhận được thông tin đổi hàng của Hoa Hạ. Họ đổi pháo hoa. Chiến thuật gì vậy? Dù bị mất chút điểm cũng đổi pháo hoa. Chúng ta cũng đổi, điểm phụ của họ đều dám đổi. Chúng ta hơn 100 điểm sao không dám đổi? Các nước khác đang đắm chìm vì Trung Quốc 6 phạm quy định, bị trừ điểm, thấy nước Gấu cũng thiếu 4 điểm. Đột nhiên ngơ ngác, đúng lúc Lão Lý còn muốn nói cái gì, trong hư không vang lên một tiếng chuông. Trận đấu hôm nay đã kết thúc. Mời các bạn rút thăm cho trận đấu ngày mai. Lão Lý nghe xong hít sâu một hơi, sau đó sẽ đại diện cho thẻ tay của Hoa Hạ. Lật từ từ. Giám sát, lại là giám sát. Sau khi Lão Lý vứt bỏ cảm xúc tức giận, cẩn thận nhìn về phía tôi. Nếu họ chọn phù thủy của những giấc mơ, kế tiếp chúng ta sẽ dùng gì? Gấp và GJC, anh có hiểu không? Hoặc để Giang Bạch nói cho anh biết chú hề có thể làm gì. Sau đó Lão Lý lại cắn răng, như có một quyết tâm nào đó. Hoặc chúng ta cũng chọn, chúng ta cũng có thể giành 20 điểm. Với hai người sống sót, tôi lắc đầu. Không có vai trò cần thiết phải chọn, cũng vừa vặn cho mọi người xem cách chơi. Lần này dạy học, chủ yếu là để dạy các người cách xem rung động cơ. Tất nhiên là không xem cũng không sao. Chúng ta còn có thể đặt một món tài năng nữa. Nếu ngày mai có cơ hội, tôi sẽ cho các người xem. Nói xong tôi chuẩn bị rời đi. Lúc này đầu vàng đột nhiên nói, Memer, kỹ năng phụ trợ sau khi sử dụng không phải đều là có CD sao? Tại sao anh lại có thể đặt 2 con chó liên tiếp? Tôi nhìn ánh mắt mọi người, khuấy miệng nhếch lên, nhớ khi luật sư bỏ trốn. Tôi quay lại và kiểm soát luật sư. Các tín đồ có chạy theo hướng khác không? Bởi vì tín đồ kéo ra khỏi sự kiểm soát sẽ tự đi theo vật chủ ký sinh. Con chó, bởi vì mỗi kỹ năng cá nhân của phù thủy CD tất cả đều được tính toán độc lập. Ngày hôm sau, đối thủ của Hoa Hạ là nước Anh. Giọng nói của chủ trang trại cũng vang lên, hãy chuẩn bị. Đếm ngược 30 phút. Tôi không hề do dự sau khi nghe thấy, giơ tay lên, thí sinh Hoa Hạ, tiểu chuẩn đã chuẩn bị xong rồi. Nước Anh nhìn thấy cảnh này trực tiếp ngơ ngác. Mỗi lần Hoa Hạ đều kéo dài đến giây phút lần cuối này cùng. Sao lại nhanh vậy? Ngay sau đó chỉ huy người Anh, Mark, tức giận cắn răng. Chắc là người giám sát hôm qua. Chắc vậy. Nói xong thì mất 10 điểm dưới chọn. Phù thủy của những giấc mơ. Đưa ra đội hình bài đã nghiên cứu từ lâu. Luật sư, không quân, ảo thuật gia và vũ công. Với một ánh sáng trắng, tôi lại đến căn phòng quen thuộc đó. Nhìn vào trang nhân vật người sống sót xuất hiện trước mặt. Tôi không chọn nhân vật mà chọn đóng trực tiếp.
Khi bản đồ xuất hiện, tôi đã cười. Đó là nhà thờ đỏ, rất phù hợp với thợ săn chọn ngày hôm nay. Phòng tập Hoa Hạ. Lão Lý nhìn đội hình của đối phương, lập tức run lên, nhưng vẫn giả vờ bình tĩnh an ủi người khác. Giang Bạch mấy người nhìn ra Lão Lý ngụy trang, an ủi, Lão Lý, chúng ta không sợ. Anh ta rất giỏi, nhưng Lão Lý vẫn có chút lo lắng. Nhưng phù thủy của những giấc mơ bị bỏ. Giang Bạch nhìn thấy cảnh này không nhịn được cười thành tiếng. Hôm nay anh ta không định dùng phù thủy. Lão Lý nghe vậy vội vàng hỏi, anh ta muốn dùng cái gì? Giang Bạch, Vương Chí Vũ còn có Đầu Vàng nhìn nhau một cái, nói câu trả lời. Và tôi nhìn vào bản đồ của nhà thờ đỏ và cười te tét, sau đó không hề do dự, xác định vai trò của mình. Đây cũng là vai trò lãng phí nhất được các nước công nhận. Nhiếp ảnh gia Joseph. Lão Lý nhìn thấy cảnh này hít một hơi thật mạnh, trái tim vốn đang lo lắng đã hoàn toàn chết lặng. Anh ta thế mà chọn cái này. Chỉ huy người anh mắc cũng rất khó hiểu. Nghĩa là sao? Chuyên đến dạy phản đòn cho chúng tôi à? Hóa ra nhân vật này đã chơi một lần trước đây. Đó là người sống sót do người anh chơi. Tất cả đều trốn khỏi trang viên rồi, vẫn đắm chìm trong gương nhấp nháy. Điều này khiến nước Anh trong một thời gian dài trở thành trò cười của mọi quốc gia. Và kể từ đó, Joseph bị các nước đánh giá là giám sát phế vật. Mà khán giả Hoa Hạ nhìn thấy cảnh này trực tiếp cổ vũ. Joseph, không hổ là người chơi của chúng ta, quá mạnh mẽ. Sau khi vào trò chơi, tôi nhìn điểm xuất phát của mình trực tiếp cười thành tiếng. Ai nói một đống không tốt, một đống thật tuyệt vời. Và luật sư nước Anh thậm chí còn không nhìn rõ môi trường đã lấy ra bản đồ của mình. Nhìn thấy phía sau Joseph ở không xa, lúc này cũng giật mình, vội vàng đến vị trí góc tường và gửi một tin nhắn cho đồng đội. Người giám sát đang xem bản đồ gần tôi. Hắn cũng nhìn thấy máy ảnh cách đó không xa mình. Cảnh này khiến hắn vô cùng tức giận. Cố ý lấy ra làm nhục chúng tôi sao? Người xem thấy 5 người trên bản đồ nhìn chằm chằm vào máy ảnh, thất thần lập tức phản ứng lại. Có cảm giác như một cuộc chiến định mệnh. Buồn cười thật, nhưng họ không biết rằng tôi không bị choáng váng, mà là đang xem động cơ rung. Mặc dù là Joseph, nhưng thông thường chỉ cần có 2 động cơ bắt đầu rung đã có thể chụp ảnh. 2 động cơ rung lắc có thể trực tiếp cắt gương để mở đường. May mắn còn có thể xuất hiện như một vụ ám sát. Những người sống sót khác nhìn vào máy ảnh. Mấy giây, lập tức chạy đến máy mật mã gần nhất bắt đầu giải mã. Nhà thờ đỏ. Mỗi cửa sổ và cửa ra vào, tất cả đều có thể nhìn thấy máy mật mã ở trung tâm. Nhưng bây giờ chỉ có 3 máy mật mã đang rung. Tôi suy nghĩ một lát rồi đưa ra phán đoán. Hoặc là có 2 người đang cùng nhau sửa, hoặc là có một người gần tôi nhất đang chờ đợi. Sợ bị tôi tìm thấy, tôi không nghĩ mà đã biết đó là luật sư. Và luật sư đang nhìn vào vị trí của mình, cho tôi rời khỏi nơi này. Nhưng tiến độ sửa máy của đồng đội đã đạt 10% rồi. Tôi vẫn đứng yên tại chỗ. Giây tiếp theo anh ta phát hiện ra sự giám sát ở xa. Trong tay đột nhiên có thêm một cái gì đó và liên tục vẫy tay. Luật sư nhìn thấy cảnh này, nuốt nước miếng. Đó là cái gì vậy? Nhiếp ảnh gia của giám sát này có kỹ năng nào khác sao? Ngay sau đó trong lòng hắn liền đưa một quyết định. Qua đó, bắt buộc phải qua đó. Xem người giám sát này đang làm gì. Người chơi từ các quốc gia bây giờ đã biết tầm quan trọng của thông tin. Luật sư người Anh nghĩ bản thân hiện tại là người dễ dàng nhận được thông tin nhất. Sau đó hắn liền có chút kích động. Luật sư Thế Gian hình như muốn mở một lưu lượng mới. Và tôi đang đốt pháo hoa. Đây là tín hiệu gửi đến đồng đội bên ngoài xem trận đấu. Đặt 3 lần pháo hoa có nghĩa là tôi xem động cơ rung. Tôi thấy 3 người đang sửa máy bay. Nhưng giây tiếp theo tôi ngơ ngác. Tôi bị ù tai, to gan. Luật sư cách đó không xa lén mò đến gần chỗ đó. Dựa vào bản đồ là dựa vào chuyển động của tôi. Trái tim đang đập không ngừng trong lồng ngực anh ta. Nhưng hắn không cảm thấy sợ hãi. Nghĩ rằng mình có thể dùng bản đồ để trốn tránh sự giám sát. Lén theo ở gần tôi trước khi bị phát hiện. Trong lòng còn có chút kích động. Và khi anh ta đến gần hơn một chút, đã thấy những gì tôi đang làm. Tôi đứng trước máy quay, cầm một khẩu pháo hoa màu đỏ để thưởng thức. Toàn bộ hành động trôi chảy, thanh lịch và bình tĩnh, trực tiếp khiến luật sư chết lặng. Cái quái gì vậy? Hắn đang đốt pháo hoa. Khán giả bên ngoài cũng chết lặng. Dùng pháo hoa có gì đặc biệt sao? Pháo từ đâu ra vậy? Phòng huấn luyện Hoa Hạ lão Lý ngơ ngác há miệng, trong mắt có một chút bối rối. Hóa ra đây là pháo hoa anh ta đổi. Cuối cùng nhìn thấy cảnh này trực tiếp ngạc nhiên. 3 lần, thực sự chỉ có 3 máy mật mã đang phá giải. Sau khi lão Lý nghe được lời này, tâm trí vốn không rõ ràng càng thêm khó hiểu. Giang Bạch thấy vậy lập tức giải thích cho ông ta. Đây là kỹ năng chơi giám sát của anh ta, gửi tin nhắn cho chúng tôi với số lần đốt pháo. Có nghĩa là anh ta thực sự có thể nhìn thấy mã số đang giải mã. Nhưng bất kể ông ta quan sát cái máy rung trong miệng tôi như thế nào, cũng không hiểu làm thế nào để vận hành. Lão Lý hơi hiểu gật đầu. Thì ra là vậy, thì ra đó là lý do tại sao anh ta đổi quá. 3 đồng đội rất đồng ý gật đầu. Đây là đội trưởng của họ, đội trưởng giỏi giang. Trong khi các quốc gia khác nhìn tôi khi đốt pháo đều sửng sốt. Những người lãnh đạo này gần như dùng điểm số. Ở trong cửa hàng đều nghiên cứu các vật tư. Một số người cũng tưởng tượng về bản thân phải làm gì sau khi nhận được điểm cuối cùng. Khoảnh khắc nhìn thấy pháo hoa, mọi người đều biết Hoa Hạ mất 4 điểm ở đâu rồi. Quốc gia gấu theo hành động đổi pháo hoa, trực tiếp ngơ ngác, vốn tưởng là Hoa Hạ có sát chiêu gì đó. Không ngờ bên kia lại chọn Joseph, lúc nào cũng bắn pháo hoa tại chỗ. Mặt của cậu ghi dâu càng u ám. Trước đây ông ta còn tưởng Hoa Hạ thiếu 4 điểm là hình phạt của chủ trang trại. Mà Giang Bạch bên kia nhìn luật sư đằng sau bức tường, nhàn nhạt mở miệng. Luật sư đó xong rồi. Lão Lý nghe vậy rất khó hiểu. Vị trí này dù nhìn như thế nào cũng là khu vực tầm nhìn. Luật sư của đối phương vẫn đến đây từ góc nhìn của thẻ bản đồ. Giang Bạch mặc dù không nhìn thấy chi tiết tư liệu của tôi, nhưng cô ta tin những gì tôi nói. Bị ù tai rồi. Người sống sót xuất hiện trong phạm 6 giám sát 36 m sẽ bị ù tai. Tôi hơi chán trong game.
Tôi đứng yên vì tôi đang chờ CD. Tổng cộng 50 giây. Bây giờ còn hơn 10 giây nữa mới làm mới. Khoảnh khắc ù tai trên bảng giao diện sáng lên. Tôi có chút giờ khóc giờ cười. Thối hỏa lưu ở kiếp trước cũng thường bị nhầm là đồ tể Phật giáo. Nếu không phải muốn che giấu cho đồng đội, tôi đã chụp ảnh từ lâu rồi. Luật sư này quá kiêu ngạo rồi. Thật là dũng cảm. Khi thối hỏa lưu còn 3 giây cuối cùng, tôi bắt đầu chụp ảnh. Tạch một tiếng. Trang viên dung chuyển lập tức thành hai thế giới. Khi luật sư thấy tôi chụp ảnh, chỉ cảm thấy sợ hãi. Sau đó liền trơ mắt nhìn tôi cầm pháo. Thanh lịch bước vào màn hình ánh sáng trước máy ảnh. Trong góc nhìn của khán giả, màn hình quan sát trên võ đài được chia thành hai. Một bên là thế giới game đầy màu sắc, một bên là thế giới gương xám xịt. Toàn bộ trang viên dường như bị chia thành hai. Sự chồng chéo nhưng có không gian hoàn toàn khác nhau. Trong thế giới gương, mọi thứ giống như một bức tranh thời gian bị đóng băng. Hình bóng của những người sống sót bị đóng băng ở mọi ngóc ngách. Joseph với pháo hoa là màu duy nhất trên thế giới này. Khoảnh khắc ngọn lửa sáng lên, tôi nhớ vị trí của 4 người sống sót. Luật sư trong gương vẫn bất động. Tôi qua đó chém 2 đao. Cảnh này khán giả toàn cầu đều kinh ngạc. Làm sao anh ta tìm được luật sư? Đã thấy trước đây sao? Luật sư người Anh tội nghiệp, tự cho là trốn rất kỹ. Trên thực tế, mọi thứ đều do bên kia kiểm soát. Bà lão Lý thì nhìn bóng dáng trong ảnh, mở miệng ra. Ông ta có quá nhiều câu hỏi muốn hỏi. 3 người bên cạnh, tất cả đều nhìn chăm chăm vào đấu trường, cố gắng nhớ từng thao tác của tôi. Đáng ghét, làm sao tìm được người? Có ai có thể nói cho tôi biết không? Trong thế giới gương, sau khi tôi hạ gục luật sư, dẫn anh ta đi về phía 3 máy mật mã khác. Thế giới màu, luật sư nhìn vào hình ảnh phản chiếu của mình rơi xuống đất. Ngơ ngác, không phải chứ? Joseph này rõ ràng mới vào gương, trực tiếp đưa chém tôi 2 đao. Hắn luôn biết vị trí của tôi. Sau khi phản ứng lại, hắn vội vàng chạy về phía đồng đội gần nhất. Hắn muốn khi ngã ở trên mặt đất để đồng đội cứu mình. Nhưng giây tiếp theo, luật sư mở to mắt, mặt đầy vẻ không tin. Hình ảnh phản chiếu của đồng đội cũng ngã xuống. Trong thế giới gương, sau khi tôi thả luật sư ra, trực tiếp xiên người cổ vũ lên. Bởi vì người cổ vũ có thể gây sức mạnh cho đồng đội, tốt hơn là xử lý trước. Thế giới màu, luật sư vẫn chưa đến gần đồng đội thì thấy mình được thả xuống. Vốn không hiểu, anh ta càng thêm ngơ ngác. Sao không giết tôi? Tại sao? Một bên khác trong thế giới gương, tôi nắm xiên người cổ vũ, trực tiếp tìm thấy tượng gương của ảo thuật gia ở cửa nhỏ. Một dòng khủng bố đáng sợ. Sau đó tôi lôi người cổ vũ, đặt cô ta lên chiếc ghế tên lửa gần nhất. Sau đó quay lại và kéo ảo thuật gia đi về phía cái ghế khác. Nhà thờ đó có bản đồ không lớn, nhưng sau khi kéo ảo thuật gia, thời gian phản chiếu không còn nhiều nữa. Loạt hoạt động này khiến khán giả vô cùng bất ngờ. Làm sao mà làm được vậy? Chính xác vậy, chỉ huy người Anh Mắc đã phát điên rồi. Ông ta rất muốn giơ thủ bài để chủ trang trại kiểm tra nghiêm ngặt người chơi giám sát này. Nhưng ông ta cũng biết rõ, điều này đơn giản là không thể. Tất cả các đạo cụ của họ, tất cả các bố cục không có tác dụng gì cả. Trong thế giới gương, sau khi trói áo thuật ra lên thì không nhúc nhích. Lúc này thời gian phản chiếu cũng sắp kết thúc. Khi mọi người nghĩ rằng tôi đang chờ đợi, khi thời gian gương kết thúc, tôi trực tiếp khóa mục tiêu động cơ là một cái truyền dẫn. Lệnh này giống như một quả bom, bùng nổ trong bầu không khí yên tĩnh. Giây tiếp theo, tôi biến thành một luồng sáng màu đỏ và trực tiếp xuất hiện ở bên cạnh động cơ đã nhắm. Nhìn vào hình ảnh phản chiếu trước mặt, tôi không chọn ra tay. Thời gian gương kết thúc, hai thế giới biến thành bong bóng bắt đầu trùng hợp. Khoảnh khắc kết thúc, tôi quyết định ra tay. Lực lượng không quân mặc đồng phục màu vàng đất ngã xuống đất. Sau khi treo cô ta lên ghế, một lần nữa, tôi lại rút loại pháo hoa đó ra từ phía sau. Luật sư nhìn một cảnh trước mắt, tâm lý suy sụp rất nhiều. 3 đồng đội ngã xuống đất, máu của chính mình sắp hết. 5 máy mật mã chưa được phá giải. Hắn chưa bao giờ cảm thấy tuyệt vọng như vậy. Ngay sau đó, luật sư cũng tìm được người cổ vũ, bắt đầu điều trị cho cô ta. Ngay cả ảo thuật gia cũng đang nắm chặt thời gian để tự chữa lành. Trong lòng không ngừng an ủi bản thân. Thời gian của mộ địa đi đến cửa nhỏ không ngắn. Khi tên đồ tể đến đây, bản thân có thể tự chữa lành. Nhưng giây tiếp theo, hắn đã thấy cái bóng bên cạnh không quân đột nhiên biến mất. Ngay sau đó, ảo thuật gia cảm thấy tin trong lồng ngực bắt đầu nảy lên dữ dội. Sau đó bị tôi xiên lên, rồi treo lên ghế. Ảo thuật gia ngồi trên ghế. Bằng cách nào? Sao chạy nhanh vậy? Trong lòng không quân lúc này cũng tràn đầy nghi ngờ. Tại sao hắn đột nhiên đánh gục tôi, rồi sao lại đột nhiên biến mất? Lúc đó cô ta chỉ nhìn thấy hình ảnh phản chiếu của đồng đội lần lượt rơi xuống đất. Lúc đó cô ta còn đang suy nghĩ xung tín hiệu sau này sử dụng như thế nào để tối đa hóa lợi thế. Nhưng vẫn chưa đợi cô ta sắp xếp suy nghĩ thì thấy một bóng người xuất hiện phía sau cô ta. Nhịp tim còn chưa kịp nảy, cô ta đã ngã xuống đất, rồi đột nhiên biến mất. Và tất cả những điều này là do kỹ năng bậc 2 của Joseph. Di chuyển để lại dấu vết. Joseph đang di chuyển, sẽ ghi lại dấu vết trong 15 giây qua. Nhấn phím kỹ năng lâu, có thể dựa trên các phím thường xuyên trở về vị trí cũ. Thêm vào đó, tôi còn đặt một tài năng được ghi danh, có thể hiển thị người sống sót rơi xuống đất trong vòng 18 mét. Joseph chỉ chơi một lần, nhưng lúc đó họ biết rất rõ. Bên trong gương bị treo lên ghế, sau khi tượng gương kết thúc, người sống sót trong trạng thái khỏe mạnh sẽ lập tức ngã xuống đất. Vì vậy, người cổ vũ nhìn thấy hình ảnh luật sư bị xiên. Khi bản thể chạy về phía mình, cô ta lập tức ngừng giải, bắt đầu động viên luật sư ở bên cạnh. Chỉ cần cổ vũ đến tầng 28, luật sư lúc ngã xuống đất có thể lập tức đứng lên. Hình ảnh cổ vũ bị chém, họ cũng không còn để ý bởi vì đồ tể một lần chỉ có thể dắt một người. Thời gian phản chiếu còn dài, cho dù ngay cả hình ảnh phản chiếu của hai người họ cũng có thể đảm bảo đầy đủ các ưu đãi để luật sư đứng dậy ngay khi ngã xuống đất. Nhưng khi tôi trực tiếp từ bỏ hình ảnh luật sư, khi chọn người cổ vũ, họ đã chết lặng. Bởi vì nếu không phải luật sư không ngã xuống đất, nhiều lóc cổ vũ cũng vô dụng. Lúc này tôi cũng đến gần.
chuẩn bị bắt hết luật sư và người cổ vũ. Ngay từ đầu, tôi đã đoán được hai người cuối cùng sẽ ở cùng nhau, nhưng khi đến bên cạnh, không có ai sống. Trên bảng điều khiển của tôi không sáng lên, bởi vì họ trực tiếp từ bỏ sửa máy, tìm một nơi mà họ nghĩ là an toàn. Sau đó tôi không hề do dự, trực tiếp đi về phía giữa. Luật sư lúc này đang điên cuồng trị liệu với người cổ vũ, nhìn thấy vẫn còn 1/3 tiến độ. Khi có thể chạm vào người cổ vũ, trái tim anh ta đột nhiên đập dữ dội. Sau khi mở bản đồ, hắn nhìn thấy Joseph đang đến gần. Sợ đến mức anh ta vội vàng cất bản đồ đi và tiếp tục một bên trị liệu một bên kêu mắng, tay chết tiệt, tay hỏng, nhanh lên, chữa trị đi. Hắn đến nỗi muốn lấp đầy bản thân mình vào những tiến bộ còn lại. Luật sư không sợ hãi, nhưng bây giờ anh ta chỉ còn một nửa máu, ăn một đào sẽ ngã xuống đất. Anh ta chỉ có thể hy vọng tôi không tìm thấy họ. Tôi bước vào và nhìn chằm chằm vào bảng điều khiển của mình. Dấu hiệu không ai sống sót trực tiếp sáng lên. Mà tác dụng của không có người sống sót là người sinh tồn ngã xuống đất. Trong vòng 25 mét gần đó, không một người sống sót nào có thể tự do hành động. Người giám sát có thể ở trong phạm 6. Tăng 8% tốc độ phục hồi tấn công. Tăng lên tầng 3, vốn được dùng để tăng tốc độ phục hồi tấn công, nhưng lại thường xuyên bị dùng để chụp ảnh người. Bởi vì nhận được tài năng, tôi tự nhiên có thể nhìn thấy một bóng người bất động phía sau bức tường, đang được luật sư điều trị. Khi vòng qua, tôi xuất hiện trong tầm mắt của đối phương. Khi luật sư nhìn thấy tôi, anh ta chỉ cảm thấy rùng mình, bởi vì hắn biết trước mắt Joseph không phải là vô tình tìm thấy họ, và tôi lại bình tĩnh rút pháo hoa ra, nâng cao lên. Khán giả nhìn thấy cảnh này, sôi sục lên ngay lập tức. Chuyện gì đã xảy ra? Có đại lão nào có thể giải thích không? Người anh em, tôi thật sự không hiểu. Các người nói xem anh ta có phải là cố ý bắt đầu không? Giống như nói với mọi người. Trước đây dẫn đầu cũng không tính, vòng của tôi đã bắt đầu. Cấp cao của Hoa Hạ lắng nghe thảo luận của mọi người, mắt hơi ướt. Họ không tham gia vào quyết định của người chơi để tránh bất đồng. Lão Lý mới là người duy nhất thống nhất thông tin. Lúc đầu trận đấu hôm nay, họ nghi ngờ, bối rối, thậm chí có chút nghi ngờ. Giờ họ đã biết là tôi đang nói với Hoa Hạ, đừng vội, vòng của chúng ta đã bắt đầu. Ngay sau đó là một ông già mặc quân phục, vui vẻ mở miệng, nói với lão Lý đi, sau này chàng trai này muốn gì trực tiếp cho anh ta. Giây tiếp theo, khán giả Hoa Hạ vô cùng sốc, bởi vì điểm của Hoa Hạ trực tiếp từ -144 biến thành -189, trực tiếp thiếu 45 điểm. Hai quốc gia khác nhìn thấy điều này đều chế giễu. Phải tiếc, Hoa Hạ của Nhiên bị phạt vì gian lận. Vừa rồi đó không phải là thao tác mà người ta có thể đánh được. Tôi nói rồi, Hoa Hạ sao có thể đột nhiên trở nên mạnh mẽ nhận quả đắng rồi kìa. Lý lão hít một hơi, sau đó cầm thẻ tay gửi đi gợi ý đặc biệt. Tôi chỉ dùng điểm để chọn cho tuyển thủ của chúng tôi một món quà. Mọi người không có ý kiến nhỉ? Lời này khiến khán giả ở các nước khác im lặng. Chú hề nói chuyện à? Mua một món quà nhỏ có trong trò chơi. Luật sư bỏ lại người cổ vũ và bỏ chạy. Tôi thấy vậy liền trực tiếp nhấc người cổ vũ lên, không cho cô ta một chút cơ hội tự chữa. Luật sư nhìn thấy cảnh này, toàn bộ trái tim đều run rẩy. Hắn không hề do dự, chạy tới mộ đích. Cơ hội duy nhất của họ lúc này là cứu không quân. Và sau khi tôi giết người cổ vũ, không vội không chậm đi theo phía sau luật sư. Chỗ sửa máy bay là yếu như vậy, một tờ giấy vệ sinh và bảng trắng cũng không khác nhau mấy. Luật sư chỉ cảm thấy tim đập càng lúc càng mạnh. Đây không phải lần đầu tiên anh ta tham gia trận đấu, cũng không phải lần đầu tiên làm người sống sót. Nhưng hôm nay trò chơi này làm cho hắn cảm thấy sự bất lực vô cùng sâu sắc. Nhìn máy ảnh ở xa thì dừng lại. Anh ta hơi mệt, trận bắt buộc thua, không còn muốn đấu tranh nữa. Trước khi chết, hắn muốn nhìn kỹ giám sát của Hoa Hạ. Tôi thấy luật sư dừng lại, đứng cạnh camera, dường như đã từ bỏ đấu tranh. Nhưng tôi đã không giết anh ta, chỉ là đi đến chỗ máy ảnh, nhấn tạch. Ba người còn lại trên ghế lập tức nổ tung. Khi nào rồi? Vẫn còn chụp ảnh. Khán giả bên ngoài cũng sững sờ, tưởng rằng tôi sẽ ra tay với luật sư, nhưng không ngờ tôi lại chụp ảnh cho anh ta. Sao lại cảm thấy đây mới là cách sử dụng chính xác của Joseph? Nhiếp ảnh ra Joseph, không chụp ảnh còn gọi là Joseph gì nữa. Chụp ảnh xong, tôi đi về phía luật sư, đâm vào luật sư. Luật sư vốn đã thở hổn hển ngã xuống đất. Ban đầu trang viên náo nhiệt im lặng, chỉ còn lại thân ảnh của Joseph. Sau khi trận đấu kết thúc, giọng nói của chủ trang trại cũng vang lên. Đang thanh toán. Điểm trận đấu 50, lại. Người sống sót, 4, điểm thanh toán. Hoa Hạ được 50 điểm. Hoa Hạ hiện tại có trừ 159 điểm. Khi bóng của Joseph lại xuất hiện trên đài cao, khán giả của Hoa Hạ, tiếng reo hò vang lên. Lần này không ai hỏi tôi về người giám sát. Toàn bộ màn hình dày đặc chỉ có 2 chữ. Mơ hoàng. Ý thức của tôi vừa trở lại, lão Lý và 3 đồng đội liền vây quanh. Mệt chưa? Có muốn ăn gì không? Tôi sẽ chuẩn bị ngay bây giờ. Tôi nhìn máy tính bảng lão Lý cầm mỉm cười. Muốn ăn trứng sao cà chua. Sau khi lão Lý ghi lại nội dung của các thành viên còn lại liền trong giao tôi cho đám người tò mò phía sau. Sau khi trả lời từng câu tôi nhìn về phía lão Lý. Ông Lý, tôi có việc muốn thương lượng với ông. Lão Lý kích động gật đầu. Tôi cũng có thứ muốn cho anh xem. Anh nói trước đi. Ngay sau đó, tôi liền trực tiếp nói ra suy nghĩ của mình. Tôi muốn chơi 3 trận mỗi ngày. Nếu đội của chúng ta dùng tư cách từ chạy người sống sót khi chơi, có những trận đấu khác phù hợp với chúng ta, vậy thì phải phiền ông sắp xếp các người chơi khác. Khi tôi nói điều này rất khó khăn, thất bại có nghĩa là cái chết. Mặc dù điều này là bình thường trong tình hình hiện tại, nhưng đó cũng là mạng sống của đồng bào. Lão Lý sau khi nghe xong sững sờ, đánh đầy đủ 3 trận. Sắp xếp các đội khác khi anh ta đi vắng. Cậu nhóc này đang chịu rất nhiều áp lực. Nghĩ đến đây, lão Lý liền kiên quyết nhìn vào tôi. Mọi người đã sẵn sàng ra trận. Anh không sai, anh đã làm đủ tốt rồi. Nói xong liền cười hi hi, để tôi mở bảng điều khiển. Khi anh vừa lên trận đấu,
Mua cho anh một đồ vật nhỏ. Anh xem bảng điều khiển của chúng ta. Tôi mở bảng điều khiển. Khi phát hiện hơn 40 hành động chế nhạo của người sống sót, cả người đều ngơ ngác. Tôi đã nói làm thế nào sau khi trò chơi điểm hơn trước khi ra sân. Thì ra, cái này cũng quá tốn kém. Lão Lý nhìn tôi ngạc nhiên. Chị cảm thấy 45 điểm này rất đáng giá. Rồi tôi hít một hơi thật sâu. Nhìn về phía lão Lý. Lão Lý, đăng ký đi. Chơi trận 2, các quốc gia thậm chí còn chưa kịp phân tích. Người chơi Trung Quốc sử dụng Joseph. Rốt cuộc vận hành như thế nào? Thì thấy Hoa Hạ gia nhập lại đội đấu. Cái quái gì vậy? Tôi nhớ ra rồi, một ngày có thể chơi tối đa 3 trận, không phải là chưa kịp hưởng thụ niềm vui chiến thắng, lại thua nữa. Kiến thức ngược, quốc gia thua cuộc cũng có thể sánh ngang với Hoa Hạ. Thua 2 lần, khái niệm thua 2 lần. Mọi người đều im lặng, Đại Sở Quốc và Anh Tam Quốc thấy sau khi trận đấu Hoa Hạ kết thúc lại vào trận đấu tiếp. Chỉ huy của họ nhìn thấy vậy, mặt mũi đã trắng bệch. Họ cảm thấy khả năng đến lượt mình rất cao. Bởi vì mặc dù bây giờ không có ưu tiên rõ ràng, các nước kết thúc trận đấu sẽ ưu tiên nhập đội phù hợp mới, nhưng họ vẫn cảm thấy khả năng đến lượt mình rất cao. Trước đây ai cũng muốn đấu với Hoa Hạ, bây giờ ai cũng không muốn đấu với Hoa Hạ. Lúc này đã có không ít chỉ huy đang suy nghĩ, đấu lại với Hoa Hạ có còn ý nghĩa của bỏ chọn nhân vật không? Mắc nghĩ đến 4 điểm mà Hoa Hạ bỏ ra, gọi trực tiếp cho nước Cấu. Điện thoại của chỉ huy Cha Hy Nhĩ, tôi muốn trao đổi thông tin. Khi Cha Hy Nhã kết nối điện thoại, biết được ý đồ của đối phương. Anh có gì muốn đổi không? Mắc nghiến răng khi nghe vậy. Vừa rồi trò chơi của Joseph, nước Anh thua quá thảm hại. Chúng tôi đổi một cuộc trò chơi để đổi lấy thông tin này. Cha Hy Nhĩ nhèo mắt. Bản thân tôi đều đổi lấy ván hòa. Anh dựa vào cái gì? Không đủ. Mắc cố kìm nén cơn giận, bóp nắm đấm mở ra, bỏ một vai trò tặng 10 điểm. Mắc hít một hơi thật sâu và đồng ý. Được, thành giao, nhưng Mắc, người nhận được thông tin, suýt nữa thì phá hỏng văn phòng của mình. Dùng 45 điểm để đổi động tác pha trò có tác dụng gì? Không đúng. Bên kia đổi những thứ này nhất định có ý đặc biệt. Bên kia, Cha Hy Nhĩ có chút nghi ngờ. Chi phí 4 điểm là có thể tự mình thử nghiệm. Tại sao phải mất 30 điểm để hỏi tôi? Các người có bệnh à? Mắc nghe vậy cười lạnh một tiếng. Chúng ta vì đại đế quốc không thèm làm những động tác nhỏ này. Nói xong rồi cúp máy. Nghe tiếng chuông điện thoại tút tút. Cha Hy Nhĩ sửng sốt, sau đó cười một tiếng. Không sao, kiếm được 30 điểm mà không mất gì. Mặc dù cùng Hoa Hạ đồng ý tặng một trận hòa, nhưng tôi có thể bỏ thêm 2 vai nữa, tặng thêm 10 điểm. Sau khi nghĩ đến sẽ tặng thêm 10 điểm, ông ta rất vui. Anh Hoa chắc chắn cũng sẽ cảm thấy bất ngờ, nghĩ rằng họ có thể tích lũy hoặc truyền kinh nghiệm. Về người giám sát, ông ta rất phấn khích. Mắc à Mắc, có bố cục khác rồi. Phòng huấn luyện Hoa Hạ. Tận dụng thời gian của trận đấu thứ 2, tôi đã giảng một bài nhỏ cho các đội viên. Không lâu sau, trong hư không liền truyền đến tiếng nghiêm nghị chủ trang viên. Kết hợp thành công với quốc gia người dân nước Hoa Anh Đào. Mọi người nghe vậy sửng sốt. Sau đó liền nhìn thấy nước Hoa Anh Đào thí sinh trực tiếp lựa chọn chơi luôn. Khi Trung Ly nhìn thấy làm người sinh tồn, vui mừng nhảy lên, có thể chạm vào hộp rồi. Lão Lý nhìn 4 người vốn muốn dặn dò mấy câu, nhưng lời nói đến cổ họng vẫn biến thành thứ khác. Cơm đã sẵn sàng, chờ các người trở về sẽ ăn cơm. Sau đó 4 người liền đồng loạt bước một bước. Thí sinh Hoa Hạ đã chuẩn bị xong. Sau đó tôi và 3 người kia cùng lúc đó xuất hiện trong căn phòng tối. Nhìn vào giao diện của nhân vật, 4 người nhìn nhau cười, trực tiếp bỏ con bướm đỏ và ác mộng của đối phương. Đây là thợ săn tốt nhất ở nước Hoa Anh Đào. Câu ghi dâu nhìn thấy Hoa Hạ bỏ chọn nhân vật lúc này cười lạnh một tiếng. Tôi biết mà, bây giờ xác suất chiến thắng của những người sống sót là rất cao. Khi các quốc gia ngẫu nhiên chọn chúng giám sát, sẽ thử tất cả các nhân vật giám sát khác nhau để xác định cái nào bản thân biết rõ hơn, cái nào dễ bắt đầu hơn. Trong mắt người khác, nhân vật giám sát của nước Hoa Anh Đào, ác mộng và bướm đỏ và các có số lần ra sân cao nhất. Nhưng nước Hoa Anh Đào thật ra còn có một lần ra sân, chỉ đứng sau giám sát của 3 vai trò này. Tỷ lệ thắng cũng là giống 2 nhân vật đầu tiên. Đó là chú Hề, trong số những người chơi giám sát của họ, là một người cầm cưa khá có kỹ năng. Tỷ lệ chiến thắng của chú Hề nước Hoa Anh Đào chỉ có 60%, nhưng tỷ lệ thắng của người này là 90%. Tỷ lệ thắng tổng thể đều là bị người khác kéo xuống. Khi nhìn thấy bản đồ quen thuộc của bệnh viện Thánh Tâm, thí sinh của nước Hoa Anh Đào thở phào nhẹ nhõm. Lần này, nhất định phải giết hết các tuyển thủ của Hoa Hạ. Bên kia, chúng tôi nhanh chóng xác định được đội hình của mình. Luật sư, tù nhân, kẻ giàu có và tiền đạo. Khán giả hơi ngạc nhiên khi thấy đội hình này, bởi vì đây không phải là chọn đội hình phối cảnh bình thường mà các kẻ giàu có được chọn. Các thành viên trong phòng huấn luyện của các nước đã nhíu mày, bởi vì nhân vật kẻ giàu có từng được một nước sử dụng. Theo quan điểm của họ là tương đối yếu, bởi vì chỗ dựa của kẻ giàu có là một chiếc đồng hồ bỏ túi. Mục đích là để giám sát trong vòng 27 mét. Thôi miên, nảy sinh ảo giác. Trong 10 giây tới, chỉ có thể nhìn thấy ảo giác của kẻ giàu có 1 giây trước. Đồng thời, trong trạng thái này, tăng tốc độ lên 10%. Và vai trò của tù nhân thậm chí còn yếu hơn. Hắn có thể nhìn thấy trên sân điều kiện sửa chữa của tất cả các động cơ và kết nối động cơ. Máy mật mã được kết nối khi giải mã, có thể chuyển tiến độ cho nhau. Đây vốn là một kỹ năng rất tốt, nhưng quá trình truyền sẽ có tổn thất về tiến độ giải mã. Một kỹ năng khác có thể sốc điện giám sát 1 giây. Nhưng 1 giây có thể làm gì? Khi nhìn thấy nhân vật này, mọi người đều không hiểu. Một vai trò sẽ làm mất tiến độ truyền tải, không cần thiết phải tồn tại. Khi thấy tiền đạo của Hoa Hạ, câu ghi dâu càng cười thành tiếng. Nếu nước mình chọn một tiền đạo giám sát khác, có lẽ còn có thể dẫn bóng chạy đường. Nhưng lần này đất nước chọn chú Hề. Tốc độ của chú Hề không thua tiền đạo. Lúc này, Giang Bạch mấy người đã làm theo lời giải thích của tôi trước trận đấu, mang theo kỹ năng của riêng mình.
trong đó Giang Bạch và Trung Ly mang theo cứu nguy và sống lại. Hai từ này trong kiếp trước cũng bị người chơi rút ngắn thành mạng mỏng và trái tim lớn. Luật sư thì mang theo trái tim lớn và 2 bom. Và tôi ngoài việc mang theo vòng bay đôi, cũng chọn một kỹ năng nhỏ, nổ tâm trạng của người giám sát, 3 cự ly và 3 lắc. Vai trò của cự ly là sau khi đánh người giám sát bằng ván gỗ, tốc độ hồi phục chóng mặt của người giám sát sẽ giảm. 3 lắc là ý thức sống sót. Chức năng là khi bị trói vào của bóng bay, tăng tốc độ đấu tranh. Vì vậy, ngay cả tiền đạo ấp thất bại cũng có thể thử thoát khỏi bong bóng. Sau khi đếm ngược kết thúc, 5 người cùng lúc vào game. Tôi nhìn điểm bắt đầu của mình lập tức cười ra tiếng. Ngay bên ngoài căn phòng gỗ, bên cạnh là tàn tích vô địch. Nhìn xuống đất, máy khoan nhấp nháy màu kim loại lạnh. Tôi biết ngay, thợ săn của nước hoa anh đào là chú Hề. Sau đó tôi không hề do dự, trực tiếp đẩy tấm ván trước mặt. Chú Hề bên kia đang tìm kiếm đạo cụ khắp sàn nhà. Hắn định trước tiên thu thập một đầu mũi khoan. Khi cầm cưa di chuyển, nhân tiện còn có thể thu thập các đạo cụ khác. Khi nhìn thấy bệnh viện, anh ta cũng có chút lo lắng. Nếu người sống sót chạy về phía tầng 2, anh ta cũng sẽ gặp rắc rối. Ngay khi anh ta thu thập một bộ giá đỡ đầy đủ trên cưa máy, khi nghĩ xem mình sẽ đi đâu tiếp theo, cách đó không xa có tiếng nổ. Chú Hề nhìn cảnh này, liếm liếm lưỡi. Nhanh như vậy máy sửa bị nổ rồi. Hoa Hạ làm sao có thể xuất hiện loại chuyện này? Nhưng không sao, tên Hề của mấy người đến rồi. Và khán giả bên ngoài đã thấy tôi bắt đầu đập ván gỗ. Đột nhiên ngạc nhiên, không phải chứ người anh em, tôi anh đang làm cái quái gì vậy? Ngoại trừ hiệu chuẩn máy sửa chữa đập cô cũng sẽ nổ sao? Sau khi tôi đập bảng gỗ, đã đến chỗ máy động cơ của căn nhà gỗ. Sau khi kết nối điện trường, tôi trực tiếp bắt đầu sửa máy. Khán giả không thể nhìn thấy tên của người sống sót và người giám sát. Không biết người sử dụng tù nhân này là ai. Mọi người đều rất im lặng về hành sáu đập gỗ của tôi. Người anh em, sao vẫn chưa đi? Chú Hề kéo cưa trực tiếp đến rồi. Cục quản lý Hoa Hạ ngay lập tức kết nối điện thoại của lão Lý. Lão Lý, các người có chuyện gì vậy? Mặc dù Tiểu Trần có thể kiếm điểm lại, nhưng những người chơi khác cũng không thể lãng phí điểm số như vậy. Bỏ qua điểm số, không coi trọng mạng sống của mình sao? Nghe lời mắng mỏ, lão Lý khổ não ha ha ha. Người tù nhân này. Bên kia điện thoại nghe thấy vậy như một quả bóng xì hơi. À, là anh ta, được rồi. Nói xong điện thoại trực tiếp kêu tít một tiếng liền bị cúp máy. Lúc này chú Hề cũng đã đến gần ngôi nhà gỗ và tôi vẫn đang sửa máy. Khán giả Hoa Hạ bên ngoài nhìn thấy cảnh này, ngay lập tức gấp gáp, chạy vẫn đi. Còn sửa máy làm không gì? Không một sống nữa sao? Tôi thật sự giận thay Chư Hoàng. Lúc này tim tôi cũng đã đập lên rồi. Nhưng tôi không buông tay. Chú Hề Hoa anh đào thấy tôi vẫn đang tập trung sửa máy, anh ta lao thẳng về phía tôi. Hoa Hạ đã có không ít khán giả nhắm mắt lại. Họ dường như có thể dự đoán kết quả sau đó. Và tôi không vội vàng gửi một tin nhắn cho đồng đội. Người giám sát đang ở gần tôi. Khán giả các nước khác nhìn thấy cảnh này, đang chế giễu. Bây giờ nói với đồng đội, giám sát gần anh thì có ích gì? Tự mình hại mình thì oán ai? Nhưng điều mà khán giả không biết là tôi nhắn tin cho đồng đội. Tôi muốn đồng đội biết vị trí của tôi. Nếu như bị chém một nhát được tiền đạo và được giải cứu, cũng là nói với đồng đội yên tâm sửa máy. Trung Ly bên kia nhận được tín hiệu, chỉ cảm thấy tim gan ngừa ngày không chịu nổi. Khi nào thì bị chém, vậy thì tôi có thể qua kia áp sớm hơn. Nhìn cái giường cách đó không xa, anh ta lại liếc nhìn máy mật mã bên cạnh mình. Ý trời mà, chuyện đã đến đây rồi. Mở một cái giường kho báu. Anh ta nghĩ về cách tôi nói với anh ta, vui mừng lau khóe miệng của mình. Ngoại trừ người may mắn, một người sống sót chỉ có thể mang theo một món đồ. Nhưng tôi đã dạy anh ta một cách, chỉ cần tiếp tục nhặt thì có thể liên tục thay thế đạo cụ trên người, sau đó vận chuyển về phía trước. Giám sát không thể sử dụng đồ dùng của người trên mặt đất, cũng không thể hủy diệt, cho nên cho dù vứt trên mặt đất cũng không quan trọng. Bên kia tôi nhìn chú Hề chạy tới cửa, chạy thẳng về phía cửa sổ. Chú Hề nhìn thấy tôi lật cửa sổ liền phấn khích. Anh dám lật cửa sổ, không sợ sao? Ngay sau đó anh ta chạy về phía tôi. Khoảnh khắc chú Hề sắp đánh tôi trực tiếp kích điện. Chú Hề run rẩy 2 lần. Cưa vô hạn trong tay cũng bị phế rồi. Chỉ có thể trơ mắt nhìn tôi lật về phía cửa sổ. Hắn thậm chí có thể nhìn thấy sau khi tôi lật đứng ngoài cửa sổ nhìn hắn. Sau khi điện trường kết thúc, chú Hề của xứ Hoa Anh Đào đi theo và lật ra ngoài. Vừa lật vừa mắng, ông đây muốn giết anh. Hắn thừa nhận mình hơi điên rồi. Tôi thấy đối phương đuổi theo, ngay lập tức chạy về vị trí của bảng gỗ. Điện trường chưa dùng còn có thể sạc thêm vài vòng nữa. Ở góc đường, chú Hề bất động, lắp ráp đạo cụ lên. Tôi không nhịn được cười. Lát nữa bị điện trường làm đứt cưa thì anh mới biết dẫm phải điện. Sau khi chú Hề lắp ráp đạo cụ, tôi đã chạy về hướng cửa sổ rồi. Hắn thấy vậy, lại chạy về phía cửa sổ. Khi anh ta xông tới, tôi lại lật người qua cửa sổ. Chú Hề nhìn thao tác của tôi sửng sốt một chút, sau đó lại từ vị trí của bàn gỗ vào nhà gỗ. Tôi thấy cảnh này lại lật ra ngoài. Chú Hề này không cảm thấy mình bị lừa quá trung thực và thẳng thắn rồi. Thật ra cũng không trách chú Hề nước Hoa Anh Đào quá trung thực. Hắn cũng muốn trước khi vào phòng gỗ sẽ có một bước ngoặt lớn, có thể bắn một nhát. Nhưng vấn đề là anh ta sẽ không thể quay ngược lại, cho nên chỉ có thể đuổi theo qua 2 cánh cửa của căn nhà gỗ nhỏ. Như vậy mấy lần đi qua lần đầu tiên anh ta thấy nhà gỗ nhỏ này khó chịu. Mọi người xem trận đấu nhìn nhau. Chú Hề này có kiềm chế như vậy sao? Chú Hề này cảm thấy hơi giống chú Hề. Câu ghi dâu xứ nước Hoa Anh Đào càng siết chặt quyền, mặt không chút biểu cảm nhìn hình ảnh trò chơi trên võ đài. Và bây giờ sau khi chú Hề chạy liên tục vài lần, máy điện trong phòng gỗ, thanh tiến độ tiếp xúc điện đã đầy. Sau một đợt dòng điện chạy qua, chiếc cưa điện đầy đủ của chú Hề lại phế. Số lần tù nhân chơi không nhiều, cho dù xuất hiện, sau khi biết việc giải mã truyền dẫn sẽ mất tiến độ, một số ít tù nhân sẽ không chủ động kết nối. Không ai biết
xốc điện sẽ bị dừng động tác. Chú hề nhìn tiến độ xốc điện tiếp tục tích lũy, để tránh bị điện giật lần nữa, trực tiếp dẫm đạp miếng kết nối bên dưới động cơ. Ngay sau đó, điện trường màu tím biến mất khỏi căn nhà gỗ. Chú hề đã làm xong, cũng từ trạng thái tức giận không đổi dần trở lại bình thường. Nhìn tôi đứng ngoài cửa sổ, hắn không chút do dự mà chui qua, tưởng tôi sẽ chạy ra ngoài. Nhưng hóa ra lại phát hiện tôi đã trở lại phòng gỗ. Trong quá trình dây dưa, tôi cũng nhận được tiến trình giải mã từ đồng đội. Kẻ giàu có, tiến độ giải mã máy mật mã 25%, tiến độ giải mã máy mật mã của luật sư 34%. Tiền đảo đã có súng tín hiệu. Khoảnh khắc tôi nhìn thấy khẩu súng tín hiệu liền ngơ ngác. Cho dù đổi thế giới khác, người chơi tiền đạo hay là quái vật dương kho báu, nhưng lúc này, chú hề của đất nước Hoa Anh Đào đã vội vàng mở bảng kỹ năng, muốn thả chó, sau đó cắn chết tên tù nhân chết tiệt này. Chỉ là khi hắn nhìn thấy kỹ năng phụ trợ mà hắn mang theo, chết lặng, là nghe, trận đấu này để tìm người, không có thời gian để thay thế các kỹ năng khác. Tức giận khiến anh ta thậm chí nếu có thể đổi kỹ năng thì tốt, nhưng thực tế luôn tàn nhẫn. Trừ khi mang theo át chủ bài, nếu không thể thay thế kỹ năng phụ trợ của mình. Và tôi nhìn vào cửa sổ đạn đếm ngược, lại liếc nhìn bảng gỗ, lập tức ra kế hoạch, vừa vặn đắp cho anh ta một cái bảng gỗ. Sau đó lại dựa vào chui cửa sổ phóng ra đến tàn tích bất khả chiến bại. Vai trò của phản kích đạn tất, sau khi chui qua cửa sổ, tăng tốc độ di chuyển 50% khi chạy nước rút, kéo dài 3 giây, thời gian đợi 40 giây. Sau khi vượt qua tấm ván gỗ, tăng tốc độ di chuyển 50% khi chạy nước rút, kéo dài 3 giây, thời gian đợi 40 giây. Thời gian đợi của hai hiệu ứng được tính toán độc lập, nhưng ngoài phản 6 của người giám sát, giá trị gia tăng của tốc độ di chuyển sẽ giảm xuống còn 25% bởi vì 2 lần phóng đạn. Vì vậy, nó cũng được nhiều người chơi gọi đơn giản là chú hề hai đạn. Nhìn người chơi liên tục đi vòng quanh với anh ta tức điên lên, thậm chí đang nghĩ đến việc tìm một người sống sót khác. Trong lúc suy nghĩ, hắn lại đến sau tấm ván gỗ. Anh ta đã chuẩn bị, nếu tù nhân vẫn ở trong nhà gỗ, chờ anh ta đến, hắn lập tức đổi người. Nhưng lần này hắn cũng không nhìn thấy dấu chân chỗ cửa sổ, không thấy bóng của tù nhân. Nhưng trong góc nhìn của khán giả, tù nhân đứng sau tấm ván, bằng cách dùng tấm ván gỗ chặn cơ thể của chính mình. Anh ta định làm gì? Điểm mù góc nhìn sao? Có tiền lệ dắt chó đi dạo ở phía trước. Mọi người đều muốn biết, chú hề có thể nhìn thấy tù nhân trốn sau tấm ván gỗ hay không? Cửa sổ tự mình đi vòng tròn với chính mình. Nhưng giây tiếp theo, thao tác của tôi đã khiến mọi người bị sốc. Khoảnh khắc chú hề đi qua bảng gỗ, tôi trực tiếp đẩy gỗ đập hắn. Khán giả chết lặng khi nhìn thấy cảnh này. Tấm ván ngoài hành động cản trở thợ săn, còn dùng được như vậy sao? Thân hình chú hề bị đập lắc lư một lúc, nhưng bước chân trôi chảy ban đầu đột ngột kết thúc. Cưa điện cũng thoát khỏi tay. Mặt chú hề được trang điểm đậm, nụ cười nhạt, không có gì thay đổi so với trước đây. Nhưng mọi người có thể thấy anh ta đang tức giận. Kiếp trước có người làm thí nghiệm, thông thường đập vỡ bảng chỉ có thể làm choáng váng giám sát hơn 3 giây. Nhưng khoảng cách 3 tầng làm tăng thời gian chóng mặt lên 20%, trực tiếp lên đến hơn 5 giây. Tôi nhìn người giám sát phía sau bảng, không rời đi ngay lập tức, mà là nhàn nhã tự đắc rút pháo ra vậy vẫy. Khán giả nhìn thấy cảnh này không khỏi đoán một tí. Cách chào mừng quen thuộc, đây có phải là chư hoàng của chúng ta không? Chắc chắn là không. Người tù này cứ tàn tiện, lúc chư hoàng của chúng ta vung pháo nhã lắm. Không chỉ khán giả, đồng đội của tôi cũng nhận được gợi ý này. Tây Vương Chỉ Vũ đang sửa máy lắc một chút. Không phải chứ, làm thế để đập vỡ nó. Trúc Ly mang theo bóng, có một khẩu súng tín hiệu dưới chân. Sau khi anh ta mở xong dương kho báu, lúc này trong lòng anh ta chỉ có một ý nghĩ, rất muốn đi xem thử. Không, tôi muốn đi áp quá. Nhưng tôi đã nói với anh ta trước khi ra sân, sau khi tôi bị chém, hoặc anh ta đang cố gắng sửa xong máy mật mã của mình. Vừa nghĩ đến chuyện này, anh ta liền mắng, máy mật mã có thể sửa nhanh hơn một chút không? Mà máy Giang Bạch sửa là máy kết nối với nhà gỗ. Khi đường đi bị dẫm đạp, cô ta luôn lo lắng, luôn sẵn sàng giải cứu. Nhưng sau khi nhìn thấy gợi ý đập vỡ tấm ván gỗ, chỉ muốn nhanh chóng kết thúc trận đấu này. Rồi nhìn sang phía bên kia, tôi cầm pháo vẩy và không vội chạy, mà là chờ chú hề dẫm tấm ván gỗ. Lúc này chú hề của Hoa Anh Đào hoàn toàn tức giận, bởi vì anh ta là người đầu tiên trên thế giới bị ván gỗ vài giây chóng mặt, để hắn chỉ có thể trơ mắt nhìn tù nhân đốt pháo hoa. Cái gì mà giết 4, thắng lợi của lúc trước, hắn bây giờ chỉ có một mục tiêu là giết tên tù nhân chết tiệt trước mặt. Sau khi hắn đạp nát tấm ván gỗ, tôi đã chạy về phía cửa sổ rồi. Chú hề thấy vậy lập tức đuổi theo. Hắn tưởng tôi sẽ chạy vòng vòng với hắn, nhưng không ngờ tôi lại chạy thẳng về phía đống đổ nát, vừa chạy vừa đốt pháo hoa. Tức giận khiến hắn vừa đuổi theo vừa mắng, tên tù nhân chết tiệt, mẹ kiếp. Trong đống đổ nát có một mùi cũ kỹ. Chú hề nhìn tấm ván gỗ trong đống đổ nát, và thông qua những gì vừa xảy ra, hắn cũng phát hiện ra khi người sống sót đập vỡ tấm ván gỗ, thân thể sẽ xuất hiện ở giữa. Lúc này hắn xuất đao, rất có thể đánh trúng người sống sót. Nhưng tôi biết, sau khi những người bình thường bị đập bởi ván gỗ, qua mấy tấm ván đều không bị đập vỡ, hắn sẽ biến thành đầu sắt. Cũng có thợ săn, hầu như khi bước qua tấm gỗ sẽ ra tay ngăn người sống sót trốn ở phía sau đập tấm ván gỗ. Lúc này tôi trực tiếp chui vào đống đổ nát, chạy về phía cửa sổ bất khả chiến bại. Chú hề thấy bảng đầu tiên là tường thấp, hắn ngay lập tức liền phán đoán ra tấm ván này có thể đi thẳng qua khúc qua là bức tường cao. Ngoài ra còn có một tấm ván ở lối vào tường cao, bước chân cũng lan ra sau bức tường. Không cần phải đoán, tên đó chắc chắn sẽ đợi để tự mình đến đây, còn muốn đập chính mình. Ngay sau đó tên hề hừ lạnh, chém trực tiếp, cùng một hố. Tôi không thể ngã lần thứ hai, nhưng trong góc nhìn của khán giả, tôi không ở lại phía sau bảng, mà là chạy về phía cửa sổ ở phía bên kia bức tường. Còn chú hề thì rút lui về phía sau tấm ván, rồi lại chém một nhát. Khán giả nhìn thấy cảnh này cười vỡ oa, thật là hề hước, bản thân tự biên tự diễn. Trong trò chơi, chú hề sửng sốt một chút,
Sao lại không có ai? Chờ hắn đi qua tấm ván thì thấy tù nhân đứng ở cửa sổ cách đó không xa. Chú hề lập tức đỏ mắt. Không phải anh ta định đập mình sao? Lại đang chờ mình ở đây. Lại lấy ra cái pháo hoa chết tiệt đó. Sau khi tôi đốt xong pháo hoa, trực tiếp chui qua cửa sổ chạy. Chú hề chỉ có thể đi theo qua cửa sổ. Sao cảm thấy hơi quen? Khi anh ta chui ra, tôi đã dễ quay trở lại rồi. Chú hề đột nhiên cảm thấy ngột ngạt. Cảm giác như thế nào lại trở lại căn phòng gỗ chết tiệt đó? Sau đó hắn không nhúc nhích, dường như đang suy nghĩ nên làm gì tiếp theo. Tôi đã không vội vàng rời đi sau khi rẽ vào góc, mà quay lại quan sát chuyển động của chú hề. Chơi người sống sót là như vậy, luôn ngăn chặn sự giám sát chống nhiễu và lừa dối ánh sáng đỏ. Người sống sót có thể dựa trên kích thước nhịp tim xác định khoảng cách người giám sát với khoảng cách của chính mình. Nhưng trong trường hợp gần, cường độ của nhịp tim là như nhau. Khi giám sát bị tường che khuất tầm nhìn, người sống sót cũng sẽ mất dấu vết của giám sát. Tôi thấy chú hề không nhúc nhích, trực tiếp đứng ra, nghi hoặc cãi đầu với chú hề. Khán giả bên ngoài im lặng, hơi chói nhỉ. Mặc dù trò chơi này không thể giao tiếp, nhưng hình như tôi nghe thấy anh ta hỏi tên Hề. Anh không theo đuổi tôi nữa sao? Và câu ghi dâu, chỉ huy của Vương quốc Hoa Anh đấm một đấm vào bàn tròn trước mặt mình. Không khí trong phòng họp rất kỳ diệu, tất cả mọi người đều mất hứng thú, không nói lời nào. Trước đó phù thủy của giấc mơ giết cả 4 tuyển thủ nước Hoa Anh Đào đều không có như vậy. Ngay sau đó, Đại Long chết hít một hơi rồi nói. Điều đó chứng minh chiến thắng trước đây của anh ta đều là may mắn. Hay trong trang viên cũng là số của anh ta. Chúng ta nên cảm ơn Hoa Hạ cho chúng ta loại trừ những thứ rác rưởi sống sót nhờ may mắn. Chú hề trong trò chơi đã suy nghĩ về việc thay đổi người bắt rồi, bởi vì chỉ trong vài giây anh ta thất thần. Đã có một máy mật mã giải mã xong rồi, nếu không có chuyện gì khác xảy ra, 2 cái máy còn lại cũng sắp hoàn thành rồi. Và anh ta đổi theo tù nhân mà không có kết quả gì. Nghĩ đến đây, anh ta hừ lạnh một tiếng, bắt đầu lắp ráp đạo cụ của mình. Khán giả nhìn thấy cảnh này đều bắt đầu thảo luận. Thằng hề này sắp đổi người rồi, địa hình này hơi phức tạp, thật sự không thích hợp cho chú hề thao tác ở đây. Tên tù nhân đó thật là hèn hạ. Hoa Hạ chúng ta khi nào thì có thêm một thí sinh như vậy? Trong trò chơi, máy mật mã của Vương Chỉ Vũ đã được sửa chữa. Bắt đầu tìm kiếm máy mật mã thứ hai. Tiến độ trong tay Giang Bạch cũng đạt 93%. Tiến độ của Trung Ly sắp gần được, bởi vì chạm vào một cái dương. Bây giờ tiến độ chỉ đạt 80%. Nếu để luật sư đã chết trong trò chơi lần trước, nhìn thấy cảnh này nhất định sẽ cực kỳ chắc chắn suy nghĩ của mình. Ý tưởng anh ta là luật sư bị giam giữ là đúng. Ở phía bên kia, tôi nhìn chú hề sắp sửa rời đi, trực tiếp tiến lên. Tôi có cho phép anh đi không? Hành động này khiến khán giả trực tiếp rơi vào bối rối. Để không cho chú hề rời đi, trực tiếp để cưa cắt đứt cơ thể. Chơi như vậy không cần mạng nữa. Chú hề trong trò chơi nhìn cảnh này, hừ lạnh một tiếng. Nếu muốn chết thì tôi thành toàn. Nhưng giây tiếp theo, chú hề mở to mắt, thấy tôi đâm vào cơ điện anh ta cầm trên tay, rồi chạy về phía trước. Làm sao có thể không bị mất máu? Vẫn đầy máu, rõ ràng đã bị đâm một nhát bởi cái cơ máy của tôi. Tên hề đuổi theo tôi. Hắn muốn biết chuyện gì đang xảy ra, nhưng vừa đi qua, tấm gỗ cũ kỹ liền trực tiếp hướng về phía hắn, đập vào đầu rơi xuống. Tù nhân dùng gỗ đập người giám sát. 3 đồng đội đang sửa chữa lại thấy gợi ý này, không phải chứ? Lại nữa, có dễ dàng đập ván gỗ giám sát có ngu ngốc như vậy sao? Và tôi lại rút pháo hoa ra từ phía sau. Khi khán giả thấy tôi không mất máu, nó khiến họ nghĩ đến một kỹ năng người hiệu ứng vong. Mang đặc điểm này sẽ đạt được kỹ năng chủ động hiệu ứng vong. Hiệu ứng kỹ năng là chạy nước rút về phía nhân vật, miễn dịch phần lớn thiệt hại và kiểm soát trong vòng 3,5 m 0,4 giây. Thời gian đợi 120 giây. Thời gian đợi mở màn 50 giây. Chú hề trong trò chơi lại bị đập bởi tấm ván gỗ. Không kịp tức giận, hắn muốn biết tại sao tù nhân không mất máu. Lúc này phòng huấn luyện Hoa Hạ, các thí sinh còn lại cũng nhìn thấy thao tác của tôi. Họ biết đó là những gì tôi cho họ xem. Thì ra đây là hiệu ứng vòng à? Tuyệt vời. Tôi nhìn chú hề bị đập bởi tấm ván gỗ ngơ ngác. Lần này không ra tay nữa, đầu cứng như vậy. Nghĩ tới đây, tôi chạy đến tấm ván giữa đống đổ nát. Tấm ván này không giống với các tấm ván khác, bên cạnh chỉ có một cái hộp nhỏ, thấp. Nếu như nói bên cạnh các tấm ván còn lại đều là tường cao, chỉ cần trốn sau tấm ván, người giám sát sẽ rất khó nhìn thấy. Người sống sót ở phía sau rất dễ bị tấn công. Tôi đứng cạnh cái hộp thấp, không nhúc nhích nhìn chú hề nước Hoa Anh Đào. Ý rất rõ ràng, anh qua đây, lại đây. Tôi chú hề nhìn cảnh này, chỉ cảm thấy trong lòng lửa giận dâng trào. Ngay sau đó vung cưa về phía tôi, chém vào hư không, nhưng tôi vẫn đốt pháo hoa. Chém một lần nữa, vẫn không trúng. Ngay khi hắn muốn chém con dao thứ 3, và thấy tôi đi tới tấm ván. Không quá 3 lần. Lần này hắn không chém. Cho dù bị tấm ván đập, hắn dù sao đều sẽ giết tên tù nhân chết tiệt này. Nhưng khi anh ta đi về phía trước, tôi đã chạy sang bên cạnh rồi, lại không trúng. Thân thể của tên hề đã đứng ở trong tấm ván. Sau đó tôi chạy lại lần nữa đập ván gỗ. Lúc này, cơ thể của chú hề lại mất kiểm soát, ngã xuống. Anh ta bị đập ngã về cùng phía với tôi, không nhanh không chự, đi qua lại tấm ván, rút pháo nhỏ màu đỏ của mình. Khán giả nhìn thấy cảnh này, tất cả đều bày tỏ sự cảm thông với chú hề. Chú hề Hoa Anh Đào thật thảm, tôi không thể chịu nổi khi xem nữa. 3 đồng đội vẫn đang sửa máy trong trò chơi, đã bị sốc không nói nên lời. Đặc biệt là Trung Ly chơi tiền đạo, anh ta thấy đồng đội sau khi gửi tiến trình của máy mật mã đang được giải mã, đã cầm bóng của mình và súng tín hiệu đến vị trí của tôi. Anh ta muốn xem chuyện gì đang xảy ra. Chú hề bên này đã không quan tâm nữa rồi. Mấy tấm ván ở đây chỉ có mấy cái này, tất cả đã đập xong rồi. Xem anh chơi như thế nào. Nói xong liền cắn răng xông tới chỗ tôi. Cho dù tôi có đập hay không, anh ta trực tiếp ra tay. Thân thể hắn lại dừng ở giữa tấm ván, lại bị đập rồi. Các khán giả bên ngoài mặc dù đều đoán được kết quả, nhưng vẫn không nhịn được nhắm mắt lại.
Thật tàn nhẫn, thật sự quá tàn nhẫn. Trung Ly trong game muốn vắt chân lên cổ chỉ để đi thẳng đến bên cạnh tôi. Thậm chí còn muốn ôm quả bóng của mình tăng tốc chạy đến đây. Mà Vương Chỉ Vũ lần lượt nhận được gợi ý. Chỉ cảm thấy tay sửa máy của mình đều ổn định hơn một chút. Anh ta chưa bao giờ có cảm giác an toàn như vậy. Nhưng chú hề Hoa Anh Đào bên này không vui như vậy. Nhân vật trò chơi bị đánh ngất rồi, không thể cử động được. Nhưng ý thức của hắn rất rõ ràng. Khi anh ta ngất, chỉ có thể nhìn tên tù nhân chết tiệt trước mắt đốt pháo hoa. Và tôi đang nghĩ, nếu trò chơi này là một nhà tiên tri, sẽ thu hút ra bao nhiêu con chim. Nhà tiên tri bị ván gỗ đập thu hút chim, dễ bị tổn thương hơn những người sống sót khác. Mê mơn, ván tiếp theo có thể suy nghĩ trở lại. Chú hề đã trút giận lên tấm ván rồi. Tôi rẽ qua cửa sổ, đi thẳng đến cánh cửa tiếp theo. Bên này đều là chướng ngại vật thấp. Cho dù có đập tấm ván gỗ thì nó vẫn thuộc dạng ngắn. Cho dù đó là đập ván gỗ hay chạy vòng tròn, rất dễ bị giám sát bắt kịp. Lúc này tên hề cũng đi theo, nhìn vào khu vực tầm ván ngắn hẹp, khóe miệng của anh ta trở nên sâu hơn. Lúc này Trung Ly cũng chạy tới, thấy tôi và chú hề luôn xoay quanh một tấm ván gỗ ngắn, giống như một trò chơi mèo vờn chuột. Chú hề nhìn thấy anh ta nhưng không có ý định thay đổi mục tiêu. Cảnh tượng này đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến thế giới quan của Trung Ly. Không phải trừ anh trai, đây là dắt quỷ mà anh bảo à? Giây tiếp theo anh ta thấy tôi quay đầu lại, trực tiếp đập chú hề vừa qua tấm ván liền bị đập. Khi một gợi ý khác xuất hiện trên tấm ván, trái tim của Trung Ly đập thình thịch. Sau đó, tôi tận dụng sự chóng mặt của giám sát, vây pháo hoa trong tay chuyển sang tấm ván tiếp theo. Sau khi chú hề hồi phục sau cơn chóng mặt, lại một lần nữa dẫm lên tấm ván đuổi theo. Trung Ly của bóng trong tay và khẩu súng dưới chân mình, lại nhìn chú hề đằng xa, nuốt nước miếng. Anh ta có một ý tưởng táo bạo. Tôi thấy Trung Ly đến xem trận, trực tiếp gửi cho anh ta một tín hiệu đã thỏa thuận. Tôi cần giúp đỡ. Trung Ly hít một hơi thật sâu sau khi nhìn thấy cầm quả bóng của mình đâm vào chú hề. Anh ta không đâm vào chú hề ngay lập tức, nhưng theo những gì tôi dạy, tranh thủ lúc chú hề đi qua tấm ván, đâm vào người anh ta. Khoảnh khắc đâm vào người giám sát. Cuối cùng trái tim đang đập của Trung Ly không còn sợ hãi nữa, chỉ cảm thấy kích thích. Và tôi đã không đi xa. Sau khi nhìn Trung Ly tỉnh táo lại, tôi trực tiếp đập một tấm ván lên người chú hề. Giám sát vừa tỉnh táo, lại một lần nữa rơi vào hôn mê. Trung Ly nhìn mình tiêu thụ 1/5 đạo cụ, vui mừng. Động tác như vậy tôi còn có thể dùng 5 lần nữa. Đây là kỹ thuật kết hợp của tổ đội chúng tôi. Khán giả bên ngoài sân vận động nhìn thấy cảnh này, khuôn mặt không thể tưởng tượng được. Đây là cách nghiên cứu ra phong cách chơi như thế nào. Tiền đạo đánh người còn có thể đánh ngất. Trận này là muốn đánh chết giám sát mới tính là thắng sao. Hiện tại, tổng thanh tiến độ của máy mật mã cũng chỉ còn lại một cái máy nhiều hơn một chút. Trước đây ai cũng nghĩ giải mã máy mật mã đó là một quá trình dài và khó khăn. Đây là lần đầu tiên tôi cảm thấy tiến độ giải mã nhanh như vậy. Chỉ huy gấu quốc cha Hí Nhĩ nhìn chú hề sắp bị đập vỡ đầu, trong ánh mắt có một chút nghiêm trọng. Phải nói, Hoa Hạ cung cấp cho chúng ta một loại ý tưởng phá vỡ kết cục xấu khi của gặp phải người giám sát. Không nên cứ trốn đi, mà là nên có một người đứng lên để dành thời gian cho đồng đội. Hắn nói xong, các thí sinh phía dưới cúi đầu không dám nói. Thao tác của tù nhân, họ cũng có thể nhìn thấy, nhưng không có dũng khí đứng lên vì đồng đội. Chưa kể chơi trực tiếp với người giám sát, có người run rẩy giơ tay lên. Tôi không sợ chết, tôi chỉ sợ mình không thể giống như người kia, hạn chế nhiều thời gian như vậy. Trong quá khứ, họ cũng từng bị giám sát đôi khi không kịp động tác thì đã bị chém rồi, không kịp đi thì đã ngã xuống đất rồi. Cảm giác bất lực và tuyệt vọng vẫn còn ám ảnh họ. Tài năng mà tù nhân mang theo là hiệu ứng vòng tròn. Họ cũng thấy, chỉ là thời gian này họ không nắm chắc được. Cảnh này diễn ra trong phòng huấn luyện của các nước. Chú hề trong game điên rồi, tất cả lý trí lúc này đều biến mất không dấu vết. Kết quả của trò chơi này, nó không còn quan trọng với anh ta nữa. Bây giờ anh ta chỉ muốn thả tên tù nhân chết tiệt đó thôi. Nhưng ngay lúc anh ta lại qua tấm ván, tôi trực tiếp dùng trích điện. Sau 1 giây, Trung Ly kéo 1/3 của bóng và quay lại, đâm thẳng vào chú hề. Tôi nhìn họ không đập tấm ván. Nếu bây giờ đập tấm ván, nó sẽ đặt lại thời gian chóng mặt của người giám sát. Trong game gọi là giải sát. Đạo cụ của người sống sót, thời gian chóng mặt gây ra cho người giám sát có dài và ngắn. Một số đạo cụ sinh tồn, thậm chí chỉ có hiệu ứng đẩy lùi đơn giản. Nếu sau khi gây chóng mặt lâu hơn cho người giám sát, các đồng đội khác sử dụng kỹ năng kiểm soát ngắn hạn, nó sẽ đặt lại thời gian chóng mặt của người giám sát. Trung Ly lúc này rất khẩn cấp, bên trong như một ngọn lửa đang cháy. Tôi đã nói rồi, ngăn chặn thợ săn bởi kỹ năng chứng nghiện. Đồng đội giúp đập vỡ tấm ván sẽ đạt được kết quả tốt hơn. Nhưng anh ta căn bản không kiềm chế được sự hưng phấn trong cơ thể. Và tác dụng của mặc kệ sau khi ngất hoặc khống chế, nhận lại hiệu ứng này trong vòng 15 giây. Hiệu ứng này phục hồi nhanh hơn 20%, tăng tối đa 60%. Nghiện thì là khi trong vòng 24 mét gần khi có những người sống sót tự do hành động, tăng chóng mặt, tốc độ phục hồi sau khi kiểm soát chặt chẽ, giảm hiệu ứng giảm tốc. Trong vài giây chóng mặt, Trung Ly rất khẩn trương bày tỏ suy nghĩ của mình. Đứng yên, tôi sẽ giúp anh. Khán giả thấy tin nhắn này rất ngơ ngác. Không phải anh vẫn còn trong trạng thái chóng mặt sao? Anh muốn giúp ai? Tôi đã hiểu ngay từ đầu. Chỉ cần xem câu đầu tiên là được rồi. Tập trung giải mã. Sau khi trả lời tín hiệu cho Trung Linh, tôi lừa lại tín hiệu này được xác định giữa các đội của chúng tôi. Trường hợp đưa ra thông tin này có nghĩa là có thể tiếp tục hành động của mình. Tiền đạo đập vỡ tấm ván đánh người giám sát. Khi thông tin này được nhắc trong bảng điều khiển người sống sót sáng lên, đôi mắt đờ đẫn của Vương Chỉ Vũ lập tức tỉnh táo lại. Không phải chứ, tại sao ngay cả anh cũng đập tấm ván lên người giám sát dễ thế sao?